Kịch cắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Thiệu Huân, Thiệu Huân, tỉnh lại đi, Thiệu Huân. Thiệu Huân, không sao chứ? Thế nào rồi? Ta thế mà lại xuyên không rồi. Đến đúng thời buổi cuối thời Bắc Tấn, loạn bát vương trở thành một quân hộ tầng dưới chót dưới trướng Đông Hải Vương Tư Mã Việt, gia đình đời đời tòng quân, cha chết con nối nghiệp cho đến khi tuyệt tự. Ở thời đại này, địa vị còn chẳng bằng bách tính thường dân, quân hộ nhỏ bé đáng thương, sinh ra là để cho ta đánh đập. Thiệu Huân, ngươi cái đồ đáng chết, vậy mà chưa chết hẳn sao, còn dám lo chuyện bao đồng của ta. Thập trưởng Dương bảo, cậy nhờ vào dượng mình, Lưu Hiệp là dòng dõi sĩ tộc, ức hiếp tân binh. Nguyên chủ bất bình nên xảy ra xung đột, ngược lại bị Dương Bảo đánh chết tươi. Đây chính là Bắc Tấn chân thực, chỉ có hoang đường, chẳng có tốt đẹp. Dẫu là kẻ thuộc tầng lớp thấp kém nhất cũng có thể tùy ý sát hại người khác, chẳng cần sợ hãi bất cứ hậu quả nào. Hắn chỉ trộm một cái bánh bao, ngươi liền muốn đánh chết hắn sao? Một cái bánh bao, đó cũng là bánh bao của ta. Các ngươi những quân hộ này ăn lương thực của Tư Không Phủ, mặc y phục của Tư Không Phủ, mạng của các ngươi cũng là của Tư Không Phủ. Ta muốn đánh thì đánh, muốn giết thì giết. Thằng nhãi kia, còn không mau cút lại đây. Cầu xin ngài, đừng đánh ta, ta quỳ xuống cho ngài, ta dập đầu với ngài. Vậy thì quân ra đây, các ngươi hãy nghe cho rõ quy tắc đây. Không muốn bị đánh, thì hãy chui qua đây. Không được. Đều thấy cả rồi chứ, đây chính là quyền thế. Ở trong phủ đệ này, lão tử chính là trời. Dựa vào đâu mà môn phiệt sĩ tộc lại có thể đứng trên cao, còn bách tính tầng dưới lại phải mặc người sâu xé, chẳng bằng cả heo chó. Thế đạo đảo điên này, ta đã đến, thì phải xoay chuyển càn khôn, khiến vạn dân đều như rồng. Dương lão tam, có dám cùng ta đấu thêm một trận nữa không? Thiệu Huân, ngươi quên bài học vừa rồi sao? Hắn dù sao cũng coi như nửa dòng dõi thế gia, từ nhỏ ăn uống đã hơn chúng ta, nên tảng vững chắc. Thế gia tử đệ quả nhiên có ưu thế, nhưng không sao, ta từng trải qua huấn luyện chuyên nghiệp, lần này ưu thế thuộc về ta. Không sao, ta tự có tính toán. Dương lão tam, có dám ứng chiến? Ngươi quên rồi sao? Ngươi vừa mới bị ta đánh bại, tranh đấu hung hãn. Đó là cử chỉ của kẻ mãng phu. Lần này, chúng ta thi bắn cung. Nếu như ta thắng, ngươi không được phép ức hiếp các tân binh này nữa, còn phải xin lỗi ta. Vậy nếu như ngươi thua thì sao? Nếu như ta thua, ta sẽ quỳ xuống, gọi ngươi 3 tiếng ra ra. Từ nay về sau, tránh mặt ngươi mà đi, thế nào? Được. Đây là lời ngươi nói đó. Lấy cung tới đây. Tham kiến Vương phi. Mi quân, tân binh đã sắp xếp ổn thỏa cả chưa? Bẩm Vương phi, binh lính đều từ Từ Châu tới, không phải thiếu niên chưa tới tuổi đội mũ, thì cũng là hạng già yếu bệnh tật, thật chẳng thể dùng được việc gì. Tư không đang lúc cần người, bất vả cho Mi quân phải nhọc lòng nhiều rồi. Vương phi quá lời rồi, đây là phận sự của thuộc hạ. Tỷ, có người đang bắn cung. Nam nhi trốn quân ngũ, khó tránh khỏi lúc hiếu thắng tranh đua, để Vương phi chê cười rồi. Không ngờ lại là thi bắn cung, thú vị đấy. Mi quân thấy sao? Hai người họ, ai sẽ thắng? Hai kẻ đó tuy cùng là thập trưởng, nhưng một kẻ là cháu vợ của Lưu Tư Mã, từ nhỏ đã tinh thông cưỡi ngựa bắn cung, còn kẻ kia chỉ là hạng sĩ tốt tầm thường, e là không phải đối thủ. Chuẩn xác thật đấy. Đến lượt ngươi rồi. Nhưng ta lại thấy ánh mắt của tên sĩ tốt này dường như có chút khác biệt.
cung của thời đại này thô kệch quá đi mất. May mà kỹ nghệ của ta vẫn còn nó, khoảng cách 30 bước. Tốc độ gió 2 mét mỗi giây, điều chỉnh điểm ngắm nửa tấc. Tốt, chúng ngay hồng tâm. Thiệu Huân uy vũ. Chúng ngay hồng tâm. Thiệu Huân, ngươi thắng rồi. Dám cá thì phải dám chịu. Xin lỗi đi, xin lỗi, xin lỗi, xin lỗi. Không thể nào, ngươi chẳng qua chỉ là một tên sĩ tốt, sao có thể có bản lĩnh này, chắc chắn là ăn may thôi. Không tính, dựa vào đâu mà không tính. Ngươi nhìn xem, người phụ nữ kia có thể khiến Mi đốc hộ đích thân nghênh đón, thân phận chắc chắn không tầm thường. Nếu ta có thể lọt vào mắt xanh của nàng, tất sẽ có lợi ích lớn. Không phục sao? Mở to mắt ra mà nhìn cho rõ. Thiệu thập trưởng uy vũ, uy vũ. Thiệu thập trưởng uy vũ, uy vũ. Tỷ, lợi hại quá đi thôi, 3 mũi tên đều trúng hồng tâm. Xem kìa, làm gì mà kích động thế, 1 lần 2 lần là vận may, như lần nào cũng trúng. Còn gì để nói nữa không? Xin lỗi, xin lỗi, xin lỗi. Bắn cung chỉ là kỹ nghệ nhỏ mọn mà thôi. Thiệu Huân, nếu ngươi thực sự là nam nhi, thì hãy cùng ta đấu một trận đao thương thực thụ. Dương Bảo, ngươi dám vung đao với đồng bào sao? Đồng bào, các ngươi cũng xứng sao? Dượng ta là tả tư mã của Tư Không phủ. Hai kẻ các ngươi chỉ là hạng sĩ tốt, dẫu ta có giết ngươi, cũng chẳng ai trách tội ta đâu. Khẩu khí thật lớn đấy. Vương Phi, nàng ta lại là vợ của Đông Hải Vương Tư Mã Việt. Tham kiến Vương Phi, bái kiến Vương Phi. Mi đốc hộ đường đường là nam nhi 7 thước. Dám cá mà lại không dám chịu thua, thật là vô sỉ. Sao nào? Cô phụ ngươi thật sự hiển hách đến thế sao? Mặt tướng nhất thời lỡ lời, xin Vương Phi giáng tội. Lần này, phạt ngươi 20 quân côn, để ngươi ghi lòng tạc dạ. Nếu còn tái phạm, tuyệt không dung thứ. Lôi ra ngoài. Vương Phi tha mạng. Vương Phi đứng dậy. Vương Phi đi. Xem ra ta đã đặt cược đúng rồi. Cô phụ của Dương Bảo tuy có quan chức trong mình, nhưng cũng chẳng qua là hạng tầng lớp dưới của sĩ tộc mà thôi. Trong mắt kẻ thực sự nắm quyền, chẳng khác nào con chó ven đường. Ngẩng đầu lên. Ngươi tên là gì? Mặt tướng Thiệu Huân. Xin bái kiến Vương Phi. Ánh mắt sắc bén, tài bắn cung tinh thông, là một mầm non tốt. Nhân tài như vậy, chỉ làm một tên thập trưởng, e là có chút uổng phí. Thiệu Huân, kể từ hôm nay, thăng làm đội chủ. Mặt tướng tuân lệnh. Giờ cũng đã muộn, chúng ta đi thôi. Vương Phi, mời người đi lối này. Thiệu Huân, chúc mừng ngươi nhé, được Vương Phi coi trọng, sau này ắt sẽ công thành danh toại. Vương Phi thân là quý tộc, hôm nay chỉ là nhất thời hứng thú, chẳng bao lâu nữa sẽ quên sạch thôi. Xuất thân chúng ta thấp kém, có thể làm đến đội chủ đã là rất hiển hách rồi. Sau loạn Bát Vương, quốc lực Bắc Tấn suy tàn, tạo cơ hội cho lũ hồ nhân, từ đó mới có họa ngũ hồ loạn hoa, Trung Nguyên 10 nhà 9 trống, là đại kiếp nạn chưa từng có của người Hán. Ta nhất định phải trước ngày đó, khi thời cuộc ập đến, phải có đội ngũ của riêng mình mới có cơ hội xoay chuyển vận mệnh. Các ngươi có nguyện đi theo ta? Chúng ta nguyện theo chân đại nhân, dẫu gan óc lầy đất cũng không từ. Không được quỳ, mau đứng dậy. Lũ sĩ tộc kia sẽ không vì các ngươi quỳ mà tôn trọng các ngươi đâu, chỉ vì các ngươi quỳ mà chúng càng khinh rẻ các ngươi hơn. Muốn được chúng tôn trọng, trước hết phải tự trọng lấy mình.
Chúng ta sinh ra vốn bình đẳng. Kẻ nào dám đứng trên cao? Các ngươi đã hiểu rõ chưa? Đã rõ. Tốt, ở chỗ ta, không phân biệt môn đăng hộ đối, bất kể già trẻ, đều đối xử như nhau. Danh hiệu của chúng ta sẽ có một ngày vang dội khắp thiên hạ. Thiệu Huân, ngươi thật là lợi hại. Mới chỉ hơn 1 tháng ngắn ngủi, đám tân binh non nớt này đã được ngươi huấn luyện đến mức này rồi. Vẫn còn quá non nớt, cần phải ta luyện thêm. Nhưng mà, có phải ngươi hơi quá nghiêm túc rồi không? Chúng ta chỉ là đám tư binh giữ nhà hộ viện mà thôi. Nếu thực sự ra chiến trường, đâu tới lượt chúng ta. Nay tại thành Lạc Dương, Tề Vương Tư Mã Quýnh đang nắm quyền bính. Chiếu theo sử liệu ghi chép, chẳng bao lâu nữa, Tư Mã Trinh tất sẽ khởi binh tương tàn cùng Tư Mã Quýnh. Đến lúc đó, Lạc Dương tất sẽ đại loạn. Chỉ khi nắm giữ binh quyền mới có thể giữ thời loạn thế, tạo dựng được một tiền đồ, ăn lộc quân vương. Phải tận trung với việc nước. Chúng ta nhận bổng lộc từ tay Tư Không thì phải vì Tư Không dốc lòng tận tụy. Lời ấy cũng phải. Đều phải giữ tinh thần tỉnh táo, chớ để mất mặt. Thiệu đội chủ, xin hãy làm chủ cho ta. Mau đứng dậy đi. Lão Hoàng, chuyện này là thế nào? Sao lại ra nông nỗi này? Thôi bỏ đi thôi. Quang quan tương hộ, chẳng ai giúp được chúng ta đâu. Ta là đội chủ ở đây. Có chuyện gì là cứ nói cho ta hay, ta nhất định sẽ phân xử công minh. Cô gái ngốc này, đội chủ mới không giống bọn họ đâu. Nói đi. Ta vào doanh trại thăm phụ thân. Tên Dương Bảo đó đột nhiên bắt ta vào trong doanh trướng của hắn. Giữa thanh thiên bạch nhật, hắn đã trà đạp ta như vậy. Dương Bảo, ta phải đi tìm hắn tính sổ ngay. Thiệu Huân, chớ nên manh động. Dượng của hắn đang giữ chức tước trong triều, chúng ta không đấu lại hắn đâu. Chẳng lẽ cứ phải trơ mắt nhìn hắn làm càn sao? Làm điều sằng bậy, ức hiếp kẻ yếu, chẳng lẽ cứ khoanh tay đứng nhìn sao? Ta cũng có gia quyến, ắt hẳn hiểu được nỗi lòng này. Nhưng ngươi đi thì làm được gì chứ? Chẳng lẽ ngươi định sát hại hắn? Chẳng lẽ ngươi muốn chuyện bất bình nhỏ trong lòng, nâng chén rượu để tiêu sầu? Chuyện bất bình lớn trong thiên hạ, tốt gươm ra để trừ hận. Đợi ta trở về. Đội chủ, Thiệu Huân, nếu ngươi đi mà không trở lại, chúng ta biết tính sao đây? Vậy thì đi không trở lại. Cô nương vừa rồi quả thực là mặn mà. Ta vẫn còn thấy chưa thỏa mãn. Uống đi. Nhưng cô nương đó hình như là thuộc hạ của Thiệu Huân, con gái của tên lính đó. Chúng ta làm thế này liệu có quá đáng lắm không? Sao nào? Ta còn phải sợ Thiệu Huân ư? Tên nhà quê đó. Chúng ta ở cái chốn khỉ ho có gáy này đã lâu rồi. Dẫu cho cô phụ ta có biết, cũng chẳng trách phạt đâu. Đúng vậy, phải. Súc sinh, nộp mạng đi. Thiệu Huân, ngươi dám vung đao với đồng bào? Hừ, đồng bào ư? Đồng bào cái gì chứ? Ức hiếp kẻ yếu, làm đủ mọi điều ác. Ngươi cũng xứng làm đồng bào với ta sao? Hôm nay ta sẽ thay trời hành đạo. Thiệu Huân, dượng ta chính là cánh tay đắc lực của Tư Không. Ngươi dám giết ta, ngươi sẽ không tha cho ngươi đâu. Đợi ngươi xuống suối vàng rồi hãy nói. Cầm thứ sắt vụn này mà đòi lấy mạng ta sao? Thật nực cười. Trong tay hắn là bảo kiếm thép, còn trong tay ta chỉ là thanh sắt rẻ tiền. Binh khí đã thua thiệt, nhưng mà ngông cuồng nhỉ. Sao giờ không ngông nữa rồi? Hôm nay ta sẽ cho ngươi biết thế nào là chém sắt như chém bùn. Bàn về binh khí, ngươi hơn ta. Bàn về sự tàn độc, ta hơn ngươi. Ngươi điên rồi, ngươi đang tự tìm đường chết. Sai rồi, ta sẽ bị thương, còn ngươi sẽ phải chết.
Chết rồi. Mau đi báo cho Lưu Tư Mã. Thiệu đội chủ. Ngài. Mối thù của con gái ông ta đã báo giúp rồi. Đại ân không lời nào cảm tạ cho hết. Từ nay mạng của lão hoàng này xin dâng cho ngài. Tiểu nữ cũng vậy, Thiệu đội chủ, sau này nếu ngài có việc cần đến tiểu nữ nguyện gan óc lầy đất. Ta đã nói rồi, không được quỳ. Đứng lên. Các ngươi mau đi đi. Ta đã giết Dương Bảo. Giấy không gói được lửa. Chẳng mấy chốc sẽ có kẻ tâm phúc truyền đến tai Lưu Cáp. Không đi ngay sẽ không kịp nữa. Thiệu đội chủ, ngài vì đòi lại công đạo cho chúng ta, nếu chúng ta bỏ ngài mà đi thì với kẻ kia còn có gì khác biệt. Ta đưa ngài đi trị thương ngay. Đứng lại. Lưu Tư Mã, chính hắn đã giết Dương đội chủ. Thiệu Huân, ngươi tự ý giết đồng liêu, tội đáng chém đầu. Người đâu, bắt lấy hắn cho ta. Lưu Tư Mã, Thiệu đội chủ chỉ là đòi lại công đạo cho con gái ta, kẻ như Dương Bảo đáng phải chết. Nếu ngài muốn động đến đội chủ của ta thì hãy bước qua xác lão già này trước đã. Dựa vào ngươi, một tên quân hộ hạ đẳng mà cũng dám cản ta động thủ. Ta xem kẻ nào dám động vào ngài ấy. Động thủ, ta xem kẻ nào dám động vào ngài ấy. Ngô Tiền, ngươi muốn tạo phản sao? Mặt tướng không có lá gan nó, nhưng mà Lưu Tư Mã muốn động đến Thiệu Huân, e là không hợp quy củ. Ta là Tả Tư Mã phủ tư không, lời ta chính là quy củ, kẻ nào dám không tuân, lời ấy sai rồi. Binh mã Phan Viên đều thuộc quyền quản hạt của Mi Đốc Hộ, dù Thiệu Huân có giết người cũng nên giao cho Mi Đốc Hộ định đoạt. Hay là Lưu Tư Mã ngài không coi Mi Đốc Hộ ra gì? Ngươi chớ có ở đây gièm pha ly gián. Ta cùng Mi Đốc Hộ đều là Mạc Liêu phủ tư không. Vậy hãy để ta áp giải Thiệu Huân về, giao cho Mi Đốc Hộ xử trí. Ngươi dám khinh nhờn ta, tin hay không, ta lập tức chém sạch lũ các ngươi ngay tại chỗ. Kiếm của Lưu Tư Mã sắc bén, kiếm của ta cũng chẳng hề cùn. Ngươi, Lưu Tư Mã, trang nam tử không chịu thiệt trước mắt, dẫu sao nơi này cũng là địa bàn của Mi Đốc Hộ, nếu thực sự làm lớn chuyện e khó lòng ăn nói. Huống hồ, Dương Bảo chỉ là ngoại địch của ngài mà thôi, chẳng đáng vì hắn mà làm đến mức này. Hôm nay ta nể mặt Mi Đốc Hộ, nhưng chuyện này chưa xong đâu. Lũ các ngươi thu lại đi. Hú hồn quá đi mất. Ngô Tiền, được, đa tạ. Thiệu Huân, ta đã nghĩ thông suốt rồi, ngươi nói đúng. Vương hầu khanh tướng há có giống dòng, chúng ta không thể mãi để kẻ khác ức hiếp. Từ nay về sau, dù sống hay chết, huynh đệ ta cùng tiến cùng lui. Phải, chúng ta cùng tiến cùng lui. Đội chủ uy vũ. Tỷ, Tư không quả là quá đỗi ức hiếp người, tỷ chỉ mới nói với hắn đôi ba lời mà đã muốn đem tỷ đuổi đến ngoại thành cư ngụ. Phu quân thật sự muốn can dự chuyện Lạc Dương ư? Triều chính này, vũng nước này e rằng quá đỗi sâu hiểm. Tư Mã cùng tự chuốc lấy cái chết. Tư Mã Trinh chỉ là một kẻ lỗ mãng, cơ hội ngàn vàng như thế này nếu không tranh đoạt một phen, quả thật đáng tiếc. Nếu có trợ lực thì cơ hội thành công sẽ tăng lên bội phần. Nay Hà Gian Vương đóng quân Quan Hữu, Thành Đô Vương trấn giữ Bưu Thành, mỗi người nắm giữ binh quyền. Trường Sa Vương ở vào nơi hiểm yếu, nhưng ngoài thành vẫn còn mấy vạn binh mã tương ứng. Thế cục một chạm là nổ ra như vậy. Phu quân chỉ là một Đông Hải Vương không binh không quyền, đến can dự vào náo nhiệt gì đây? Phu nhân hẳn phải biết ta, Đông Hải Vương này đảm nhiệm khó khăn biết bao. Các vị tông vương khác được thực ấp 10 vạn hộ, mà ta chỉ được 5.000 hộ.
Ngay cả Đông Hải quốc này cũng không hoàn toàn thuộc về ta, các kẻ họ Tư Mã cũng dám đối với ta chỉ trỏ lên mặt dạy đời, dựa vào điều gì? Phu quân, những gì chúng ta đang có đã đủ nhiều lắm rồi, chém giết lẫn nhau, chỉ khổ cho quan viên công khanh, bách tính bốn phương. Tổn thất là tinh binh lương tướng của triều đình, chém giết đến cuối cùng, binh tướng bị giết sạch, quốc khố cạn kiệt. Chỉ e rằng là để hồ nhân chiếm tiện nghi. Kiến thức đàn bà. Vương phi vẫn nên đi cư ngụ tại biệt viện phía đông thành đi, Lạc Dương là chốn hiểm địa, nàng hãy lánh đi thật xa thì hơn. Lạc Dương vốn là vũng nước đục, nếu phu quân nhất quyết muốn dấn thân, e rằng sẽ liên lụy đến Bùi gia. Chúng ta rời xa chốn triều đình, chưa hẳn đã chẳng phải là việc tốt. Phu quân cố chấp không chịu tỉnh ngộ, thiếp buộc phải tự tìm đường lui, để tránh sau này triều đình có biến, khiến Bùi gia và thiếp phải chịu liên đới. Tham kiến vương phi. Lưu Tư Mã, ngươi không ở Tư Không phủ, sao lại có nhã hứng đến Phan Viên? Việc Dương Bảo làm dẫu sao cũng chẳng vẻ vang gì, chuyện này vẫn là đừng để vương phi biết thì hơn. Ta đến để đối chiếu lại số lượng tân binh trong tháng này. Thật làm phiền Lưu Tư Mã rồi, chỉ là phận sự của thuộc hạ mà thôi. Vương phi quá khen rồi, được, tiếp tục thao luyện đi, tuân lệnh. Tỷ xem, đội binh sĩ kia thật dũng mãnh thay. Tỷ xem, đội binh sĩ kia thật dũng mãnh thay. Lưu Tư Mã, đây là thuộc hạ của ai mà lại được huấn luyện quy củ đến thế? Đó là thuộc hạ của Thiệu Huân. Thiệu Huân, cái tên này nghe chừng có chút quen tai. Tỷ quên rồi sao? Lần trước chúng ta đến đây, có kẻ bắn 3 phát trúng cả 3 đích, chính là hắn đó. Hóa ra là hắn sao? Chỉ trong vòng 1 tháng ngắn ngủi mà đã huấn luyện đám già yếu bệnh tật này. Đến mức độ này rồi, quả là một nhân tài. Phan Viên do Mi Hoảng quản hạt, hắn vốn là người công chính, e rằng sẽ không trừng phạt Thiệu Huân, chi bằng ta mượn tay vương phi, trừ khử kẻ này để trừ hậu họa về sau. Gần đây ta cũng có nghe phong thanh rằng ở Phan Viên xuất hiện một đội chủ am hiểu binh pháp, có lẽ chính là Thiệu Huân này. Thế nhưng làm sao? Ngươi mau nói đi chứ. Thuộc hạ không biết có nên nói hay không. Cứ nói thẳng không sao cả. Có lời đồn rằng hắn chiêu mộ binh sĩ khắp nơi, ngầm kết giao với đám thiếu niên, xem chừng có dã tâm đấy. Không thể nào. Ta thấy hắn không phải là hạng người như vậy, chắc chắn là có kẻ đang hắt nước bẩn lên người hắn. Nguyệt Nô nha đầu này dường như đối với Thiệu Huân đặc biệt quan tâm. Lại có chuyện đó sao? Chỉ là lời đồn đại mà thôi, thực hư ra sao thuộc hạ cũng không rõ. Lưu Tư Mã, lát nữa hãy bảo hắn đến phủ đệ của ta, ta muốn đích thân thẩm vấn. Thiệu Huân à, trong mắt vương phi không dung nổi một hạt cát đâu, để xem ngươi chết như thế nào. Khép cửa lại. Tham kiến vương phi. Thiệu Huân to gan. Ngươi có biết tội chưa? Thiệu Huân to gan. Ngươi có biết tội chưa? Mà tướng không biết mình phạm phải tội gì, kính xin vương phi chỉ giáo. Nghe nói gần đây ngươi đang dạy dỗ đám thiếu niên. Phải, thần thân là đội chủ, đó là chức trách của thần, có gì sai trái? Ngươi thân là đội chủ, huấn luyện binh sĩ đúng là chức trách của ngươi không sai, nhưng việc dạy đọc sách biết chữ, ngươi giải thích thế nào đây? Những đứa trẻ còn thơ dại, những thiếu niên tuổi còn xanh, đáng lẽ ra được vui vầy dưới gối cha mẹ, nay lại phải cầm binh khí, hành quân ngàn dặm đến chốn thị phi này. Ta dạy thiếu niên biết chữ là hy vọng. Chúng còn biết được tên họ mình, biết mình vì ai mà chiến đấu. Có tội tình chi? Kẻ này lại có tầm nhìn xa trông rộng đến thế, chẳng phải hạng võ phu thô lậu tầm thường. Dẫu là vậy,
Trẻ thơ lưu lạc khắp thiên hạ, nhiều như cá giết qua sông. Ngươi cứu được mấy kẻ? Cứu được một người hay một người? Nếu ai ai cũng cho rằng không cứu gì mà không ra tay cứu giúp thì thiên hạ này thật sự chẳng còn hy vọng nữa rồi. Ngươi cũng thật có lòng. Có kẻ cáo buộc ngươi lén lút kết bè với thiếu niên, có mưu đồ khác. Ngươi giải thích thế nào? Mặt tướng tuyệt đối không có ý đó. Cúi xin Vương Phi minh xét, nếu Vương Phi có thể chứng minh sự trong sạch cho mặt tướng nguyện gan óc lầy đất, lấy cái chết để báo đáp. Lấy cái chết để báo đáp. Lời nói đầu môi, chung quy là thứ nhẹ tựa lông hồng. Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Vậy thì hãy chứng minh cho ta xem. Trung quân. Vương Phi đang quyến rũ ta sao? Lưu Tư Mã, sao còn chưa về vương phủ? Ta muốn hỏi Vương Phi có lời nào muốn ta chuyển tới Tư không không? Xong. Vương Phi hình như đang bận việc, ta cũng không tiện quấy rầy. Lưu Tư Mã thật có lòng, để ta thay ngươi vào hỏi xem. Đa tạ. Động tĩnh lớn thế này, xem ra Vương Phi đã nổi giận rồi. Thiệu Huân à Thiệu Huân, lần này xem ngươi chết thế nào. Ngươi không sao? Chẳng biết là kẻ tiểu nhân xúc sinh nào dám đâm thọc sau lưng, nói ta kết bè kết cánh với thiếu niên, ngầm nuôi tử sĩ. Hay lắm. Vương Phi mắt sáng như đuốc, biết ta không có hài lòng nên cũng không trách phạt ta. Đừng để ta tìm ra kẻ tiểu nhân đó, bằng không ta nhất định sẽ băm vằm hắn thành trăm mảnh. Phải rồi, Lưu Tư Mã, ngài tai mắt tinh tường, việc này đã có manh mối gì chưa? Quân vụ của ta bận rộn, đâu có tâm trí để ý tới những chuyện vụn vặt, bẩn thỉu của các người. Vậy Lưu Tư Mã, sau này nếu có tin tức Thiệu Huân, nhất định sẽ hậu tạ. Cáo từ. Thật đáng ghét. Vương Phi vậy mà. Chuyện này rốt cuộc là thế nào? Vương Phi có lời. Nhọc lòng ngài bẩm lại với Tư không, có Thiệu đội chủ và Mi đốc hộ ở đây, văn viên kiên cố như bàn thạch, xin ngài ấy chớ bận lòng, chỉ bấy nhiêu thôi, không còn gì khác. Vương Phi còn nói, quân vụ Phan Viên thuộc quyền quản hạt của Mi đốc hộ, kính mong Lưu Tư Mã chớ buông lời gièm pha sau lưng người khác, bằng không làm lay động sĩ khí, đó sẽ là đại tội. Vương Phi thật sự nói vậy sao? Lời ta đã cạn. Lưu Tư Mã, hãy tự biết lo liệu. Thiệu Huân, ta và ngươi cứ đợi mà xem. Đã đổi người đi rồi. Lúc Lưu Tư Mã rời đi, mặt mày hầm hầm giận dữ. Ỷ nói xem, liệu hắn có đến trước mặt Tư không để cáo trạng không? Cho hắn mượn gan hùm mật gấu, hắn cũng chẳng dám. A tỷ, vừa rồi rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Thế nào? Chứng minh cho ta thấy lòng trung thành của ngươi đi. Chẳng lẽ lòng trung thành của ngươi chỉ là lời chót lưỡi đầu môi? Đưa đầu chịu một đao, dù đầu cũng chịu một đao, chết dưới hoa mẫu đơn, làm quỷ cũng phong lưu, liều một phen vậy. Tấm lòng trung son sắt của thần, xin Vương Phi chứng giám. Không có gì. A tỷ, muội không hiểu.
Thiệu Huân chỉ là một binh tốt bình thường, có đáng để tỷ che chở như thế không? Chính vì hắn không có gia thế chống lưng, mới thích hợp để ta sử dụng. Lũ người có gia thế kia, kẻ nào cũng mang lòng dạ riêng. Còn Thiệu Huân sẽ trở thành thanh kiếm sắc bén nhất trong tay ta. Đội chủ. Thiệu Huân, huynh không sao chứ? Nghe nói Vương Phi triệu kiến huynh, mọi người đều vô cùng lo lắng. Vương Phi không hề làm khó ta, chớ nên lo lắng. Chắc chắn là tên Lưu Kháp kia đặt điều gièm pha, thật đáng hận. Chúng ta thấy cô sức yếu, chẳng thể làm gì được hắn. Năm xưa Hàn Tín còn nhẫn nhịn được cái nhục chui háng, chút chuyện này của chúng ta thấm tháp vào đâu. Ta tin rằng sớm muộn cũng có ngày, mối thù này nhất định sẽ đòi lại được. Tuân ca, đệ tin huynh. Lão Hoàng, nghe nói ông biết rèn sát phải. Thở còn trẻ, khắp 10 dặm 8 thôn này, ta chính là người thợ rèn nổi danh nhất. Lại đây, hãy nung chảy thanh kiếm này, rồi theo bản vẽ này đúc lại một thanh khác. Thiệu đội chủ, bản vẽ này là do ai vẽ ra vậy? Sao thế? Không đúc được sao? Thanh đao này quá dài. Đúc xong rồi, ít nhất cũng phải nặng 20 cân. Người thường không thể vung nổi đâu. Với trọng lượng này, dư sức đúc được 2 thanh hoàn thủ đao rồi. Liệu có? Thật phí phạm thay. Lão Hoàng, thanh đao này gọi là mạch đao, chuyên dùng để khắc chế kỵ binh. Ngươi cứ dốc sức mà rèn đúc, ngày sau ta ắt có đại dụng. Thiệu đội chủ, việc này cứ để Lão Hoàng ta lo. Ưu thế của lũ hồ nhân chính là kỵ binh. Trước thời Đại Đường, đối phó với kỵ binh vốn thiếu phương sách hữu hiệu, cho đến khi mạch đao xuất hiện mới xoay chuyển được cục diện này. Nếu ta có thể rèn đúc một đội tinh nhuệ mạch đao quân, biết đâu chừng có thể ngăn cản lũ hồ nhân Nam Hạ thay đổi vận mệnh. Cuối năm 302 công nguyên, Tề Vương Tư Mã Quýnh chuyên quyền độc đoán, gây họa triều cương, khiến vạn dân phẫn nộ. Hà Gian Vương Tư Mã Trung tuyên cáo lấy Trường Sa Vương Tư Mã Trinh làm nội ứng, ép buộc hai bên phải giao chiến một trận tử sinh. Hai bên tại Hoàng thành Lạc Dương kịch chiến mấy ngày đêm, cuối cùng Tư Mã Quýnh bại trận. Chết rồi, chết sạch cả rồi. Chiến cũng là binh tai, hòa cũng là binh tai. Khổ thay. Hay cho một tên Tư Mã Trinh, chó cùng rất rộng, vậy mà thực sự đã trừ khử được Tư Mã Quýnh rồi. Lão tử mạo hiểm, đội trời mà giúp hắn, vậy mà chỉ ban cho ta thêm ấp 3.000 hộ, thật coi ta như kẻ ăn mày hay sao? Tư không bớt giận. Hiện nay Trường Sa Vương nắm giữ binh quyền, thao túng triều chính, không thể không tuân theo binh quyền. Binh quyền. Chuyện thiên hạ này chẳng gì hơn đao kiếm và binh mã. Đáng hận dưới chúng ta không có tinh binh. Họ Bùi kia cũng không chịu giúp ta, thật là uất ức. Tư không, ngài còn nhớ tại Phan Viên có một toán binh không? Là 2 năm trước từ Đông Hải điều tới. Đó đều là đám già yếu bệnh tật, lưu lại Phan Viên e rằng bảo vệ Vương Phi cũng chẳng đủ dùng. Trong đó có một tên đội chủ tên là Thiệu Huân. Ta nghe nói hắn trị quân nghiêm minh, hơn 1 năm qua đã thành khí hậu, đội ngũ lên tới vài trăm người. Chi bằng chúng ta điều số binh mã này về lại Lạc Dương. Có số binh này, chúng ta liền có tư cách để tranh đấu cùng chư vương. Thật chứ? Ni Quân, bất vả ngươi một chuyến tới Phan Viên điều binh, việc này nếu thành, ngươi chính là công thần lớn nhất của Tư Mã Quách ta. Việc không nên chậm trễ, thuộc hạ xin đi làm ngay. Không xong rồi, nếu để Thiệu Huân vào được Tư không phủ, được Tư không trọng dụng, một bước lên mây, ta e rằng sẽ chẳng bao giờ được yên ổn. Mi đốc hộ, khoan đã. Lưu Tư Mã có chuyện gì? Tư không, hiện nay trong thành Lạc Dương, thời cuộc nhiễu nhương, đang lúc cần dùng người. Mi đốc hộ giữ chức vụ trọng yếu, chút việc nhỏ này chẳng dám phiền ngài bôn ba, để ta đi một chuyến là được. Có lý. Vậy thì giao cho ngươi đi một chuyến, nhưng hãy nhớ kỹ, nhất định phải nhanh chóng.
Ta nghe nói sau khi Tư Mã Quỳnh chết, binh mã Dự Châu không người tiết chế, đang gây loạn ngoài thành. Ta e rằng Phan Viên sẽ bị vạ lây. Tư không yên tâm. Mặt tướng nhất định không phụ sứ mệnh. Loạn quân ngoài thành nổi dậy, Phan Viên tất sẽ bị liên lụy. Đến lúc đó, ta sẽ tọa sơn quan hổ đấu. Đợi khi Thiệu Huân tử trận, rồi mới ra tay tương trợ Vương Phi, đó mới là đại công một cỗ. Vân Ca Nhi, ngươi sai lão hoàng đúc mạch đao, ta còn hiểu được, nhưng làm những đống rơm dạ này để làm chi? Thiên cơ bất khả lộ. Chẳng bao lâu nữa, ngươi sẽ rõ thôi. Dạo gần đây, ngươi dường như đã thay đổi hoàn toàn, khiến người ta không sao thấu hiểu. Nhưng mà, ta tin ngươi. Các huynh đệ, tay chân nhanh nhẹn lên chút. Trước khi trời tối phải bố trí xong xuôi, Thiệu đội chủ sẽ trọng thưởng, tuân lệnh. Sau khi Tư Mã Quýnh bại trận, binh sĩ Dự Châu rắn mất đầu, ắt sẽ gây loạn. Nếu ta có thể lo xa từ trước, giữ vững Phan Viên, chính là đại công một cỗ. A tỷ, bên ngoài sao lại huyên náo thế kia? Dường như là loạn binh đến cướp bóc. Dưới chân thiên tử, sao lại có loạn binh? Thuộc hạ đến chậm, xin Vương Phi thứ tội. Thiệu đội chủ, bên ngoài tình hình thế nào rồi? Là binh sĩ Dự Châu, vốn dĩ họ muốn tiến vào Lạc Dương, nhưng nay Lạc Dương đã bị Trường Sa Vương khống chế, không cho phép tự ý xông vào. Họ uổng công một chuyến, cho nên chỉ đành dọc đường cướp bóc để trút giận. Vậy nơi này của chúng ta còn giữ được không? Ta đã bố trí thỏa đáng, khoa chặt mọi cổng thành. Xin Vương Phi theo ta, di giá lên tường thành. Ta đã đem toàn bộ binh lực tập trung tại một nơi, nơi đó là an toàn nhất. Được, vậy cứ làm theo lời ngươi. Người trong viên kia, nghe cho rõ đây, đem toàn bộ kim ngân châu báu và đàn bà dâng nộp ra đây, thì có thể miễn cái chết, bằng không ta sẽ đạp bằng cổng thành, không để lại một mống. To gan. Kẻ đang đứng trước mặt các ngươi chính là Đông Hải Vương Phi, biết điều thì cút ngay. Nếu không, cơn thịnh nộ của Đông Hải Vương, đám giặc cỏ các ngươi không gánh nổi đâu. Đông Hải Vương thì ghê gớm lắm sao? Dưới trướng hắn còn được mấy tên lính, có thể làm gì được ta? Tiểu nương tử này trông cũng xinh xắn đấy. Đợi khi ta phá được cổng thành, đêm nay nàng sẽ hầu hạ ta. Toàn quân nghe lệnh, xông lên cho ta. Kẻ nào đặt chân lên cổng thành trước, thưởng 100 lạng bạc. A tỷ, quân địch đông đảo thế kia, chúng ta thực sự thủ được sao? Nguyệt nô, chớ hoảng sợ. Thiệu đội chủ đã để chúng ta đến trấn giữ cổng thành, tất hẳn ngươi đã có diệu kế rồi phải không? Lão hoàng có mặt, đưa cung đây, tuân lệnh. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Tất cả nghe cho rõ đây, kẻ nào dám tiến thêm một bước, giết không tha. A tỷ, hắn điên rồi sao? Chỉ với một người một cung mà muốn đẩy lui hàng trăm loạn quân. Sự đã đến nước này, chúng ta chỉ còn cách tin vào hắn. Dựa vào cây cung nát của ngươi mà muốn ta lui binh, ngươi tưởng ta là kẻ nhát gan sao? Đúng vậy đấy, ta muốn xem thử ngươi có bản lĩnh gì. Tướng quân chết rồi, vẫn câu nói đó, giờ lui binh còn có thể giữ mạng. Kẻ nào không muốn sống thì cứ việc thử xem, ta không tin ngươi có thể bách phát bách chúng. Thiệu Huân thật lợi hại. Còn kẻ nào nữa? Thử tài tiễn của ta xem. Còn kẻ nào nữa? Thử tài tiễn của ta xem. Quái vật, mau rút lui. Loạn quân thực sự bị đánh lui rồi. Mau, truyền lệnh của ta, thừa thắng xông lên. Lưu Tư Mã, chẳng phải chúng ta đến để đón tân binh và bảo vệ vương hậu sao? Tại sao lại đi truy kích loạn quân? Đại trượng phu phải mang theo thanh kiếm 3 thước, lập công danh nơi thế gian. Nếu chúng ta bắt gọn đám loạn quân này, đó chính là quân công hiển hách. Chẳng lẽ các ngươi không muốn thăng quan tiến tước, công thành danh toại sao? Binh lực chúng ta không đủ đâu. Ngươi biết cái gì? Binh pháp có câu, lấy kỳ binh mà thắng. Chúng đang tan tác không thành hàng ngũ. Đây chính là thời cơ tốt nhất để chúng ta tấn công. Quân lệnh như núi, nghe lệnh ta, theo ta xông lên. A tỷ, là Lưu Tư Mã đang dẫn người truy kích loạn quân. Đúng là hắn rồi. Thiệu đội chủ, Lưu Tư Mã đã dẫn người xuất kích, ngay không xuất kích sao? Đúng vậy Huân Ca Nhi, cơ hội tốt thế này, nếu có thể bắt gọn đám loạn quân này, một mẻ lưới sạch bách, đó là quân công kinh thiên động địa đấy. Quân công có lớn đến đâu, cũng phải còn mạng mới hưởng được. Binh pháp có câu, giặc cùng chớ đuổi. Đám binh Dự Châu này so với binh Lạc Dương có phần non nớt hơn. Vừa rồi chỉ là ta nhất thời
khiến chúng sợ mất mật mà thôi. Chẳng bao lâu nữa, chúng sẽ nhận ra ngay thôi, sẽ phát giác ra rằng binh lực ta không đủ, bên ngoài mạnh mẽ mà bên trong rỗng tuếch, chỉ cần một hơi dốc sức nếu chúng vây thành, Phan Viên nguy khốn. Đạo lý là như vậy. Thiệu Huân, ngươi còn hiểu cả binh pháp, thân là quân hộ, có thể biết mặt chữ đã là chẳng phải chuyện tầm thường, nếu lại vô cớ thông hiểu binh pháp thật khó bề giải thích. Vương phi, là Mi đại nhân đã dạy bảo chúng thần. Mi đại nhân thường bảo rằng chỉ biết tranh dũng đấu hung ấy là hạ sách của quân lính, đa mưu thiện đoạn mới là bậc thầy của tướng lĩnh, cho nên ngài đã để lại cho chúng thần vài cuốn binh thư mà tướng lúc nhàn rỗi cũng thường xuyên nghiên đọc. Đúng là phong thái của Mi đốc hộ, ngài ấy là một nho tướng trọng văn thao hơn, chẳng như Lưu Tư Mã trọng võ lực hơn. Chạy mau, chạy mau. Thiệu Huân, mau mở cổng thành, loạn quân giết trở lại rồi, mau mở cổng thành, đón Lưu Tư Mã vào. Không được, giờ phút này không thể mở cổng thành. Vân Ca Nhi, vì sao không thể? Giờ không kịp, giải thích với người rồi. Từ giờ, kẻ nào dám mở cổng thành, ta sẽ chém kẻ đó. Ngươi chém. Thiệu Huân, ngươi mượn việc công trả thù riêng. Vương phi, ta là Lưu Cáp đây, hôm nay nếu ta chết, mọi tội lỗi đều do Thiệu Huân cả. Thiệu Huân, ngươi thực sự muốn thấy chết không cứu? Vân Ca Nhi, dẫu ta với kẻ này có thủ oán cũng không thể làm vậy trước mặt Vương phi được, đây không phải tư thù của ta. Vương phi, việc mà tướng làm đều là vì đại cục, sau việc này nhất định sẽ cho Vương phi một lời giải thích. Được, ta đợi lời giải thích của ngươi. Giết. Chạy đi. Xem ngươi chạy đi đâu. Thiệu Huân, dẫu hôm nay ta có chết, ta cũng sẽ không tha cho ngươi. Huynh đệ, giết cho ta. Các ngươi trúng kế rồi. Tam quân nghe lệnh, bắn tên. Một cái vườn nhỏ bé, sao lại có thể nhiều binh mã đến thế? Chúng ta trúng kế rồi, mau rút lui. Rút mau. Ngừng bắn tên, mau cứu người. Vương phi, người nhất định phải chủ trì công đạo cho ta. Vừa rồi ta suýt chút nữa đã bỏ mạng dưới chân thành. Thiệu Huân mượn việc công trả thù riêng, trời đất không dung. Xin Vương phi hãy giáng tội hắn để chính danh. Thiệu Huân, ngươi có lời gì muốn biện bạch? Thiệu Huân, ngươi có lời gì muốn biện bạch? Lão Hoàng, dạ có. Vương phi nương nương xin xem. Sao lại là hình nộm rơm? Vương phi nương nương, tổng binh lực của Phan Viên này chỉ vỏn vẹn 500. Hạ quan, một đội chủ có thể điều khiển chỉ vỏn vẹn 50, dù cho đêm nay tình thế đặc biệt cũng không quá 200. Nếu vừa rồi mở cửa thành để loạn quân thừa cơ xông vào, Phan Viên ắt lâm nguy. Bởi vậy, mặt tướng mới bày nghi binh trận, đợi khi đã dọa lui loạn quân mới có thể mở cửa thành. Thì ra là vậy. Nhưng những hình nộm rơm này là... Thiệu đội chủ biết được tình hình Lạc Dương đã liệu trước loạn quân Dự Châu có thể đến xâm phạm, liền sai chúng ta chế tạo hình nộm rơm bày nghi binh. Không ngờ lại thực sự hữu dụng. Thiệu đội chủ quả là liệu sự như thần vậy. Thiệu Huân, hôm nay ngươi đã lập đại công. Chuyện ở Phan Viên, bổn cung sẽ tấu trình sự thật lên tư không. Đa tạ Vương phi nương nương. Vương phi nương nương, ngươi cứ thế mà bỏ qua cho hắn sao? Nếu hắn phán đoán sai lầm, loạn quân không chịu lui binh, thế chẳng phải là ta đã phải bỏ mạng dưới chân thành rồi sao? Ý của Lưu Tư Mã là tính mạng của ngươi còn quý giá hơn tính mạng của Vương phi nương nương sao? Dù thế nào cũng phải mở toang cửa thành để Vương phi nương nương thân lâm hiểm cảnh ư? Tông, Vương phi nương nương thuộc hạ tuyệt đối không có ý đó hạ. Tốt nhất là như vậy. Tốt nhất là như vậy. Vương phi nương nương. Vương phi nương nương, thuộc hạ đến cứu viện chậm trễ, kính xin Vương phi nương nương thứ tội. Mễ quân, sao ngài lại đến đây? Tư không nghe tin bên ngoài thành có loạn quân quấy phá, không yên lòng, đặc biệt phái thuộc hạ mang theo tinh nhuệ trong thành đến đây cứu viện, tiện thể đem binh tướng Phan Viên đưa vào trong thành, cung vệ hoàng cung. Vương phi nương nương, đây là hôm nay may nhờ có Thiệu Huân ở đây, bằng không tính mạng của ta đã nguy khốn rồi. Hắn là bộ hạ của ngươi. Đến trước mặt Đông Hải Vương, ngươi biết phải nói thế nào rồi chứ?
Dạ. Thuộc hạ tuân lệnh. Tư Không đã nghe nói về những việc ngươi đã làm ở Phan Viên, đề bạt ngươi làm Phan Viên trang chủ binh mã, điểm danh muốn gặp ngươi. Sau này, quân vụ của Phan Viên sẽ phải trông cậy vào ngươi. Mễ đốc hộ, binh mã Phan Viên thuộc quyền tiết chế của ngài, mặt tướng không dám vượt quyền. Gần đây, Tư Không phủ việc vụ bộn bề, ta đã không còn rảnh rỗi để phân thân lo liệu cho người khác. Huống hồ, ngươi lại là tử đệ binh đến từ Đông Hải, số binh mã này ta giao cả cho ngươi. Ta cùng Tư Không đều rất an tâm, giải vây được cho Phan Viên, cuối cùng cũng coi như đã bước chân vào cửa lớn. Tư Mã Võng, kẻ thắng cuộc cuối cùng của loạn bát vương, để ta xem thử ngươi rốt cuộc là hạng người nào. Tư Không, ngươi đã đưa tới rồi, cho vào đi. Tư Không, Thiệu Huân đã tới. Ngươi chính là Thiệu Huân. Mặt tướng Thiệu Huân, bái kiến Tư Không. Lần này ngươi bảo vệ Vương phi, lập được đại công. Ngươi muốn ban thưởng gì? Tư Không đề bạt mặt tướng làm chức tràng chủ đã là trọng thưởng rồi, mặt tướng không dám tham công. Ngươi quả là kẻ biết tiến biết lùi. Ta có ý muốn điều binh mã ở Phan Viên vào trong thành. Ngươi thấy thế nào? Chỉ tuân theo sự điều khiển của Tư Không, mặt tướng xin đi làm ngay. Việc này không vội. Tối nay bản vương có thiết yến trong phủ, ngươi cùng tới dự đi. Ngày mai hãy đi điều binh. Đa tạ Tư Không. Xem ra, Tư Không rất hài lòng về ngươi. Khách khứa dự yến tối nay đều là mưu sĩ của Đông Hải Vương phủ, ngươi có thể nhân cơ hội kết giao, đối với tiền đồ sau này ắt có lợi ích. Đều nhờ Mi đốc hộ đề bạt mới có Thiệu Huân ngày hôm nay. Ân đức của Mi đốc hộ Thiệu Huân không bao giờ quên. Ngươi có lòng này, không uổng công ta vun đắp. Tối nay có điều gì chưa rõ, cứ việc hỏi ta, đừng có ngại ngùng. Tề Vương Tư Mã Quýnh đã bị trừ khử, Trường Sa Vương Tư Mã Nghệ nắm quyền, khiến Thành Đô Vương Tư Mã Dĩnh và Hà Gian Vương Tư Mã Ngung bất mãn. Chẳng bao lâu nữa, hai kẻ đó sẽ hợp lực tấn công Lạc Dương. Ta nhất định phải có được sự ủng hộ của Tư Mã Việt, tạo dựng một đội quân hùng mạnh, mới có thể đứng vững trong thời loạn thế. Thiệu Huân, Nguyệt nô tiểu thư, lại đây. Đây là... Đừng nói gì cả, tỷ tỷ biết ngươi phải dự yến tiệc tại Vương phủ, nên đặc biệt bảo ta mang kim ngân tới cho ngươi. Cầm lấy đi, đi sắm sửa y phục cho đàng hoàng, đừng để người ta chê cười. Thay ta tạ ơn Vương phi. Chị không tạ ơn ta à? Cũng đa tạ Nguyệt nô tiểu thư. Thế còn tạm được. Thiệu Huân, ta thấy ngươi dường như hiểu biết nhiều thứ mới lạ lắm, sau này nếu có gì hay ho, nhớ mang ta theo với nhé. Nhất định. Chỉ nói suông thì nhẹ quá. Ngươi và ta hãy vỗ tay thề ước không được bội tín. Thiệu Huân, ta xin thề, sau này gặp được thứ gì hay ho, nhất định không quên Nguyệt nô tiểu thư. Vậy cứ quyết định như thế nhé. Thiệu Huân, những vị ngồi đây đều là tâm phúc mưu sĩ của Tư Không. Ngươi là lần đầu dự yến tiệc tại Vương phủ, để ta chỉ bảo cho ngươi đôi điều, chớ để mất lễ độ. Vị này xuất thân từ vương động của Lang Nha Vương thị, đương nhiệm tham quân, cũng là bậc trí giả đứng đầu Tư Không phủ, lại là trụ cột của giới sĩ tộc. Vị này xuất thân từ Dĩnh Xuyên Diễu thị, dẫu nền tảng không thâm sâu bằng Lang Nha Vương thị nhưng đến từ Đông Hải, cũng là tâm phúc của Tư Không. Còn như vị này, ngươi đã từng tiếp xúc rồi. Lưu Tư Mã và ta đều là môn đệ Hàn Vi, xuất thân chẳng bằng những thế gia đại tộc kia. Ta nghe nói giữa các ngươi có chút hiềm khích nhỏ, nhưng đã cùng là Mạc Liêu, chi bằng hóa can qua thành ngọc lụa thì hơn. Người không phạm ta, ta không phạm người. Đó là đạo xử thế của Thiệu Huân này. Thế thì tốt, hôm nay hãy uống rượu cho thỏa chí, cùng nhau hưởng lạc một phen. Vương Tham Quân, ta kính ngài một chén. Mi đốc hộ. Thiệu Huân, ngươi cũng kính Vương Tham Quân một chén đi. Vương Tham Quân, Mi đốc hộ, hắn vốn là môn đệ Hàn Vi. Ngươi xuất thân từ hàng quân hộ, kẻ bạch đinh không môn không hộ, có tư cách gì mà đối ẩm cùng ta?
có tư cách gì mà đối ẩm cùng ta? Vương Tham Quân, xuất thân từ Lang Nha Vương thị, là bậc cao môn đại hộ chân chính, điều khinh thường nhất chính là loại quân hộ hèn mọn này. Thiệu Huân à Thiệu Huân, dẫu ngươi có lập được quân công, cũng chẳng qua chỉ là một con chó mà thôi. Vương Tham Quân, Thiệu Lang Quân, là chàng chủ do Tư Không đích thân chỉ định, chuyện loạn quân ở Phan Viên đều nhờ có hắn cả. Loạn quân Dự Châu chẳng qua chỉ là lũ kẻ trộm gà bắt chó, bọn tiểu nhân mà thôi, đánh lui chúng chẳng đáng là bao. Tuy nhiên, đã là Mi đốc hộ, đã lên tiếng vì ngươi, ta nể mặt Mi đốc hộ vậy. Nhớ lấy, chén rượu này là Mi đốc hộ cầu xin cho ngươi đấy. Ngươi đó, hãy mau biết ơn mà, uống cạn đi. Vương Tham Quân là khách khanh có địa vị cao nhất trong Tư Không phủ, Tư Không vô cùng trọng thị, ngươi cứ làm theo lời ngài ấy đi. Đây là vị danh thần bậc nhất cho sự trung hưng của Nam Tấn sau này. Vương Động hiện tại vẫn còn ở trong trận doanh của Đông Hải Vương Tư Mã Khuyết, ta mới thăng tiến vào Tư Không phủ, không nên xảy ra xung đột với hắn. Ngươi là kẻ quân hộ này cũng biết cách đối nhân xử thế đấy, vừa hay hôm nay ta mang theo chút vật hiếm lạ, mọi người cùng nhau hưởng lạc. Đây là... Ta đã bảo ngươi là kẻ quân hộ thấp kém, đến ngũ thạch tán mà cũng không biết sao. Thứ này mới là vật quý, còn giải ưu hơn cả rượu Đỗ Khang. Uống một ngụm vào, sướng tựa thần tiên. Đây chính là ngũ thạch tán. Thiệu Lang Quân, thứ này tốt lắm thay. Bậc quyền quý thượng tầng, ai nấy đều đắm chìm trong việc phục thạch, suy đồi đến mức này thì sao có thể không lễ nhạc băng hoại. Giang Sơn Hán gia ắt sẽ táng tận trong tay đám người này. Người đều phục thạch, chỉ riêng ngươi lại không. Sao nào, là không nể mặt bản Tham Quân này sao? Ta chẳng hề dùng thứ ngũ thạch tán quái gở này. Thiệu Huân, ta có lòng tốt cho ngươi dùng thạch, ngươi không nhận thì thôi, lại dám khinh mạn ta đến thế, ngươi muốn chết sao? Vương Tham Quân, đứng dậy đi. Thiệu Huân, ta là Tham Quân phủ Tư Không, ngươi đây là phạm thượng. Ngươi đợi đó, ta nhất định sẽ sai người chém ngươi tại chỗ. Đại vương già đáo. Bái kiến Tư Không, Vương phi. Chuyện này là thế nào? Tư Không, ta có lòng tốt đem ngũ thạch tán chia cho kẻ này dùng, nào ngờ kẻ này lại nổi cơn cuồng loạn, đại nào yến tiệc còn ra tay đánh ta bị thương. Kính xin Tư Không chủ trì công đạo. Thiệu Huân to gan, dám đả thương trọng thần của ta, người đâu? Bắt lấy tên cuồng đồ này cho ta. Thiệu Huân, ngươi rốt cuộc đang nghĩ gì? Đắc tội ai không đắc tội, lại đi đắc tội với gia tộc thế gia Lang Nha Vương thị. Tư Không, đợi ta nói hết lời rồi hãy xử tử ta cũng chưa muộn. Thiệu Lang Quân tuổi trẻ khí thịnh, kính xin Tư Không giơ cao đánh khẽ. Ta sẽ cho ngươi một cơ hội để biện bạch. Nói đi. Ta sẽ cho ngươi một cơ hội để biện bạch. Nói đi. Tư Không, còn nói nhảm với hắn làm gì? Ta thấy hắn chính là cậy công kiêu ngạo, tưởng rằng bản thân lập được chút quân công còn con, thì ngay cả ngài cũng không để vào mắt nữa rồi. Kẻ vô mưu vô dũng mà cũng xứng trước mặt Tư Không, khua môi múa mép sao? Ngày đó, nếu không phải ta trấn thủ Phan Viên, ngươi của hiện tại
chẳng qua chỉ là nắm xương khô trong mộ, đâu thể đứng ở đây mà sủa càn như thế. Ta nghe nói, đêm đó, loạn quân tấn công Phan Viên, Lưu Tư Mã bị đánh đến tan tác giáp trụ, Bồ Khúc cũng tử thương không ít, xem ra lời đồn không sai. Thiệu Huân này, quả nhiên có chút bản lĩnh, ngươi nói năng sằng bậy. Mọi người đừng để lời gièm pha của kẻ tiểu nhân này mà bị che mắt. Kính xin Tư Không, minh giám. Ngày đó rất nhiều người đều tận mắt chứng kiến. Ngươi có thể cấm ta nói, nhưng ngươi bịt được miệng lưỡi thế gian đang bàn tán ngoài kia sao? Tất cả im miệng cho ta. Thiệu Huân, ngươi nói xem. Tư Không, việc Thiệu Huân làm đều là vì Tư Không không nghĩ tới. Ý ngươi là ta khiến ngươi mạo phạm Vương Tham Quân. Triều cục đương thời hỗn loạn, trong có Trường Sa Vương độc đoán chuyên quyền, ép thiên tử để hiệu lệnh chư vương. Ngoài có Thành Đô Vương, Hà Gian Vương như hổ rình mồi đang dục dịch mưu đồ. Tư Không đại nhân một lòng vì nước, không ngừng bôn ba. Đang là lúc cần dùng người, mà chư vị công khanh ngồi đây lại đắm chìm trong việc dùng ngũ thạch tán mà không thể dứt ra. Đây chính là cái gọi là đạo làm ta sao? Ngụy biện, chẳng qua chỉ là dùng chút thạch tán, sao nào? Thiên hạ này còn có thể vì vậy mà lại là hai thiên chức của quân nhân là gì? Chẳng lẽ là ở trong thời thái bình thịnh thế này mà mục nát sao? Sai. Là cúc cung tận tụy, phơi gan trải mật, là bảo gia vệ quốc. Cho nên, bất kỳ ai cũng có thể dùng thạch tán, duy chỉ mình ta là không thể. Không ngờ tới, hắn lại có nhãn quan như vậy. Tư Không, ngài nếu thấy lời ta nói không đúng, muốn chém muốn giết, tuyệt không hai lời. Mạng của Thiệu Huân thuộc về Tư Không. Chư quân, lời Thiệu Huân nói, các ngươi thấy thế nào? Tư Không, Tần mạo muội tiến ngôn. Hành vi của Thiệu Huân tuy có phần thiên cực, nhưng bản tính thuần lương, không hề có ý mạo phạm Vương Tham Quân. Kính xin Tư Không nghĩ kỹ. Phu quân, Thiệu Huân này có tài luyện binh trị quân, nếu giết đi thì quá đáng tiếc. Lời Thiệu Lang Quân nói rất có đạo lý. Đại cục trước mắt chúng ta quả thực không nên tùy tiện dùng thạch tán như vậy, thật có lỗi với Tư Không. Tội chết có thể miễn, tội sống khó tha. Vương Tham Quân, ngươi thấy ta nên trừng phạt hắn thế nào? Lạc Dương thành sĩ tộc san sát, đảng tranh không dứt, ở lại đây chỉ biết bị kìm kẹp mọi bề. Nay đã được Tư Mã Công thưởng thức, chi bằng nhân cơ hội này lấy lui làm tiến, chuyển sang giữ ngoại thành, vừa có thể đồn điền tự túc, lại có thể chiêu binh mãi mã. Tư Không, ta nguyện giáng làm đốc bá, trấn giữ ngoại thành, vì Tư Không củng cố hoàng thành, thao luyện binh mã. Ngươi cũng biết điều đấy. Được. Từ hôm nay trở đi, Thiệu Huân giáng làm đốc bá, tiến chú Tích Ung, trấn giữ Kiến Xuân Môn. Đa tạ Tư Không không giết ơn huệ. Cút đi. Tuần lệnh. Tham kiến Vương phi. Thiệu Huân, ngươi thật to gan. Hôm nay nếu chẳng phải ta cùng Mễ đốc hộ vì ngươi thỉnh cầu, e rằng ngươi khó thoát khỏi cửu tử nhất sinh. Vương phi hậu ái, Thiệu Huân này suốt đời khó quên. Song thuộc hạ này thực sự đối với ngũ thạch tán căm ghét đến tận xương tủy, nếu có thêm một lần nữa cũng chẳng hối hận những gì hôm nay đã làm. Ngươi hãy nhớ kỹ, mạng của ngươi chẳng thuộc về ngươi, cũng chẳng thuộc về Đông Hải Vương, mà là của ta. Ta có thể ban cho ngươi sự sống, cũng có thể đoạt đi mạng ngươi. Đã nghe rõ chưa? Thuộc hạ đã rõ.
Còn ngây người ra đó làm gì? Thiệu Huân, ngươi, thanh lợi kiếm này chỉ có thể thuộc về riêng một mình ta. Tư không rốt cuộc đang toan tính điều gì? Ngươi đã lập chiến công hiển hách chỉ vì chẳng muốn cùng sĩ tộc Đông Lưu hợp ô phục thạch mua vui, liền bị giáng chức đến ngoại thành này, làm khổ sai ư? Đắc tội với lang gia Vương thị, có thể giữ được mạng đã là may mắn lắm rồi. Dù sao đi nữa, nơi đây vẫn tốt hơn ở Phan Viên nhiều, là ngoại thành chứ chẳng phải ngoài thành. Huống hồ chi, những ngày qua, Tư không đã phái nhiều tân binh đến vậy, đến đây thao luyện ta. Một đốc bá này, thực tế dưới trướng binh lính đã có gần ngàn người rồi. Đối với ta mà nói, đây là minh biếm ám thăng, có thể luyện ra tinh binh, đó cũng là bản lĩnh của riêng ngươi. Điều ta chướng mắt nhất vẫn là đám sĩ tộc kia, chỉ biết ba hoa trích. Đến khi thực sự ra chiến trường, từng kẻ một lại chạy nhanh hơn bất kỳ ai. Thế đạo vốn là vậy. Song, ta tin rằng sẽ có một ngày ngươi cùng ta có thể thay đổi tất thảy những điều này. Thiệu Huân, ta đến thăm ngươi đây. Ngươi cứ đi lo việc đi, nơi đây đã có ta trông coi thao luyện, cứ yên tâm. Đến bên này. Ngươi đến đây làm chi? Vì sao ta lại chẳng thể đến? Ngươi đừng quên rằng, ngươi đã hứa với ta, sẽ đưa ta đi chơi những trò vui. Ta đã đắc tội với lang gia Vương thị, biết bao kẻ đang mong ta chết, làm sao còn có thể đưa ngươi đi chơi được nữa. Lang gia Vương thị thì đã sao, lợi hại lắm ư? Ta đây vẫn là Văn Hỷ Bùi thị, luận về nội tình chẳng kém gì lang gia Vương thị của hắn. Chính bởi lẽ đó, ta, một quân hộ thô tục, nếu bị người khác trông thấy ngươi đến tìm ta, truyền ra những lời đàm tiếu cũng chẳng tốt cho ngươi đâu. Sao thế? Ngươi lo lắng cho ta ư? Chẳng ngờ, ngươi trông có vẻ ngốc nghếch, lại khá cẩn tâm. Đây là món bánh ngon nhất thành, mua từ tiệm bánh. Còn ngây người ra đó làm gì? Ăn đi chứ. Chẳng lẽ còn muốn ta đút cho ngươi ăn ư? Ngon không? Ngọt. Nhãn quang của bổn tiểu thư tự nhiên sẽ chẳng thể sai được. Ngươi mau ăn đi, ăn xong hãy kể cho ta nghe, chỉ là mấy chuyện xưa ngươi từng nghe qua thôi. Lưu Tư Mã, vì có gì mà cứ liên tục có binh lính qua lại. Những ngày gần đây, Mi đốc hộ vẫn luôn chiêu mộ tân binh, đều đưa tới Tích Ung, giao cho Thiệu Huân huấn luyện, e rằng đã có gần ngàn người rồi. Lại là tên Thiệu Huân đó, thật đáng hận. Tư không đẩy hắn tới Tích Ung, bên ngoài là giáng chức, là tham quan, nay lại nắm giữ binh quyền. Cứ đà này, một ngày nào đó hắn thực sự làm nên nghiệp lớn. Khi ấy ngươi và ta biết lấy gì tự xử. Xem ra, Vương Tham Quân đối với Thiệu Huân này cũng là căm thù tận xương tủy. Thật tốt, ta có thể lợi dụng điều đó. Vương Tham Quân, nếu muốn báo thù, thực ra chẳng phải là không có cơ hội. Lưu Tư Mã Sinh cứ nói. Được, cứ làm theo lời ngươi. Ta nhất định phải khiến tên Thiệu Huân đó chết không chỗ chôn thân. Năm 303 công nguyên, Hà Gian Vương Tư Mã Trung và Thành Đô Vương Tư Mã Giận vì bất mãn với Trường Sa Vương Tư Mã Nghệ độc chiếm đại quyền, ép thiên tử để hiệu lệnh chư vương, liên thủ tấn công Lạc Dương. Tư Mã Trung lấy mãnh tướng Hà Gian, Trương Phương làm chủ soái, giấy 7 vạn quân từ phía tây tiến đánh. Tư Mã Giận trọng dụng cháu nội danh tướng Đông Ngô Lục Tốn, Lục Cơ làm chủ soái, giấy 20 vạn quân từ Bưu Thành đánh tới. Tư Mã Nghệ nhất thời không sao xoay sở kịp, đành triển khai quyết chiến quanh thành Lạc Dương. Viện quân trong thành đâu, sao vẫn chưa tới? Lão Hoàng đã đi nửa ngày rồi, lẽ ra giờ này phải về rồi mới phải.
Sự tình đã đến nước này, chỉ có thể lui về giữ Tích Ung. Đi. Đóng cửa. Buông ta ra. Khoan đã, buông ta ra. Nguyệt Nô. Vân Ca Nhi, chớ có manh động. Ngô Tiền. Đóng chặt cửa viện, tử thủ. Không cần bận tâm đến ta, không được. Ta không thể bỏ mặc ngươi, chẳng có gì là không được cả. Đây là quân lệnh. Quân lệnh như sơn. Buông tay. Thiệu Huân, nhất định phải sống mà trở về. Đóng cửa. Buông ta ra. Ả này được đấy. Mang về cho ta. Bản tướng quân, tối nay sẽ thư thái một phen. Buông ta ra. Kẻ nào muốn động vào nàng, hãy hỏi qua thanh đao trong tay ta trước đã. Thiệu Huân, ta cứ ngỡ không còn được gặp lại ngươi nữa. Nàng tới ngoại thành làm gì? Ta chỉ là muốn tới thăm ngươi, không ngờ lại thành ra thế này. Ngươi mau đi đi, ta không muốn liên lụy đến ngươi. Đến nữ tử còn chẳng thể bảo vệ nổi, thì còn nói gì đến việc thủ hộ thiên hạ Hán gia này. Khá lắm tiểu tử, có khí phách. Bổn tướng Mạnh Siêu chẳng giết kẻ vô danh tiểu tốt, cho phép ngươi xưng danh. Tư Không Phủ đốc bá. Thiệu Huân, ngươi bên mình chỉ có một binh sĩ mà cũng dám xưng là Tư Không Phủ đốc bá ư? Phải hay không phải? Cứ thử một phen sẽ rõ. Bổn tướng đây rất thưởng thức dũng khí của ngươi, có thể cho phép ngươi. Chỉ cần ngươi có thể qua được dưới tay ta 10 hiệp, ngươi cùng nữ nhân này đều có thể bảo toàn tính mạng. Thiệu Huân, cẩn thận, chẳng sợ. Tất cả hãy lui ra. Bổn tướng muốn cùng hắn giao đấu vài chiêu. Đến đây. Thiệu Huân, ngươi có sao không? Ngươi cưỡi ngựa, sao có thể tính là một trận chiến công bằng? Ta nào có nói muốn cùng hắn công bằng một trận chiến, ta chỉ đáp ứng cùng hắn một trận chiến mà thôi. Bao nhiêu tai mắt này đều đang nghe, đang nhìn đó. Các ngươi nói có phải không? Chính thị, ngươi thật vô sỉ. Mỹ nhân à, chớ vội. Đợi thêm một lát nữa thôi, ngươi sẽ là của ta. Ta dù chết cũng chẳng chịu khuất phục trước bọn giặc cướp các ngươi. Đi thôi. Hiệp thứ 2 lại đến. Tên tiểu tử này, xem ngươi có thể chống đỡ được mấy hiệp. Lại đến. Trước mặt bổn tướng đây cũng chỉ là lũ kiến hôi mà thôi. Mạnh tướng quân uy vũ. Đây chính là uy lực của kỵ binh. Một kỵ binh thuần thục kinh nghiệm có thể địch lại mấy chục bộ binh. Nếu không thể khắc chế kỵ binh một cách hiệu quả, tương lai hồ nhân Nam Hạ, Giang Sơn nhà Hán e rằng lành ít dữ nhiều. Hiệp cuối cùng, tiễn ngươi về Tây Thiên. Thiệu Huân, chàng nếu có tử trận, ta quyết chẳng sống một mình. Cùng lắm thì trên đường Hoàng Tuyền, chàng ta cùng đi.
Đến đây. Đến. Vân Ca Nhi, tiếp đao. Ngươi thua rồi. Đao này của ngươi là loại gì? Sao có thể làm bị thương bảo mã của ta? Ta sẽ cho ngươi làm một con quỷ hiểu rõ. Đao này tên là mạch đao, chuyên dùng để chém ngựa mà thiết kế. Bại dưới đao này, ngươi chẳng oan đâu. Vân Ca Nhi, không sao chứ? Ngươi thật sự dũng mãnh phi thường, lại có thể chém chết Mạnh Siêu. Hắn ta chính là một viên đại tướng đó. Thừa lúc quân tâm chúng đang đại loạn, chúng ta hãy dẫn quân xông trận tiêu diệt. Được. Toàn quân xuất kích. Vâng lệnh. Kia là bộ tướng của ai? Lại có thể dũng mãnh đến thế? Nhìn thì quả thật là lạ mặt. Đô đốc, mặt tướng cũng chẳng rõ. Hắn tên là Thiệu Huân, là đốc bá dưới trướng tỷ phu của ta. Ta nhận ra ngươi. Ngươi là muội muội của phu nhân Đông Hải Vương. Chính là vậy. Nguyệt nô bái kiến đại đô đốc. Ngươi nói kẻ đó là đốc bá dưới trướng Tư Không, một tên đốc bá nhỏ nhoi mà lại có thể đánh bại tinh nhuệ tiên phong của Tây quân. Thiệu Huân huynh ấy lợi hại lắm, huynh ấy còn chém chết cả Mạnh Siêu nữa. Tiểu cô nương, chớ nên vọng ngôn. Mạnh Siêu đó vốn là mãnh tướng dưới trướng Thành Đô Vương, sao có thể lại bại dưới tay một kẻ vô danh tiểu tốt này chứ? Có gì mà không thể. Rất nhiều người đã tận mắt chứng kiến, đều có thể làm chứng. Được rồi, hãy mau dẫn quân xuất kích. Nếu việc này là thật, bản vương ắt sẽ trọng thưởng. Năm 303 công nguyên, chiến tranh Lạc Dương bùng nổ. Trường Sa Vương Tư Mã Nghệ dựa vào tài thao lược quân sự xuất chúng, nhiều lần đánh bại Thành Đô Vương. Đại quân Tư Mã Dĩnh đại bại tại Thất Lý Giản, trước bộ hạ của Lục Cơ. Sau trận chiến, vì Mạnh Siêu tử trận, Lục Cơ bị Tư Mã Dĩnh nghi kỵ hãm hại, bị chu di tam tộc. Đệ đệ là Lục Vân cũng bị liên lụy, cả nhà bị sát hại. Chư vị, hãy cùng ta cạn chén rượu này. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Trận chiến lần này cũng nhờ Đông Hải Vương hết lòng giúp đỡ. Đốc bá Thiệu Huân dưới trướng ngươi, trận tiền chém chết Mạnh Siêu cũng coi như gián tiếp trừ khử Lục Cơ. Đây quả là đại công một cõi. Ta đã dâng biểu lên thiên tử, phong hắn làm võ mãnh tướng quân, lại ban cho ngươi thêm 5.000 hộ thực ấp. Đa tạ đại đô đốc. Dưới trướng Tư Không có được nhân tài như vậy, tương lai phải biết trọng dụng. Dẫu sao cuộc chiến của chúng ta vẫn chưa kết thúc, càng phải nghiêm chỉnh đợi lệnh. Cần xin nguyện cúc cung tận tụy, vì đại đô đốc mà dốc lòng lo liệu. Vân Ca Nhi, lúc ta vào nội thành điều binh, chính là tên Lưu Cáp đó chỉ nói là xuất binh nhưng lại án binh bất động, ta đành phải tự mình quay về. Đã rõ. Phần còn lại cứ để ta. Vương Tham Quân, tên mãng phu này vậy mà lại có vận may lớn đến thế, không những không chết, còn chém chết cả Mạnh Siêu. Đây là công lao tày trời. Nếu hắn dùng việc này để gây khó dễ, chúng ta phải đối phó ra sao? Hoảng hốt cái gì? Sau lưng ta là Lang gia Vương thị. Cho dù Tư không muốn động đến ta, cũng phải cân nhắc kỹ lưỡng. Huống hồ chỉ là một kẻ áo vải. Ngươi cứ an tâm, trời có sập xuống đã có ta gánh vác. Ngươi cứ thong thả xem kịch hay đi. Vậy thì đành trông cậy cả vào Tham Quân. Vương phi giá lâm. Bái kiến Vương phi. Trận Lạc Dương lần này
Chư quân đã vất vả rồi, dốc sức vì Tư Không, là chức trách của bọn thần. Hôm nay Tư Không vào cung dự tiệc, đợi ngài ấy trở về, sẽ luận công ban thưởng. Quyết không phụ lòng chư quân. Thiệu Huân, ngươi trấn thủ Tích Ung, lập nên hãn mã công lao, giúp Tư Không rạng danh mặt mũi. Nói đi, muốn ban thưởng gì? Khởi bẩm vương phi, mặt tướng chẳng cầu chi cả, chỉ xin một lời công đạo. Thiệu đốc bá lời nói có ẩn ý sao? Chẳng bằng cứ nói thẳng ra. Khi huyết chiến tại Kiến Xuân Môn, ta sai người vào thành cầu viện, nhưng viện quân mãi chẳng tới. Đại quân tại Tích Ung, suýt chút nữa đã toàn quân bị diệt. Lại có chuyện đó sao? Bộ hạ của ta đều có thể làm chứng. Vương Tham Quân, ngươi có biết việc này chăng? Bẩm vương phi, việc này ta hoàn toàn không hay biết. Thiệu đốc bá, ngươi chắc rằng không phải truyền lệnh binh vì tham sống sợ chết mà giả truyền tin tức đó chứ? Lão hoàng ta tuy tuổi đã cao, nhưng tuyệt không phải kẻ tham sống sợ chết. Huống hồ, Thiệu đốc bá ơn sâu nghĩa nặng với ta sao có thể làm ra chuyện phản bội đồng đội như vậy? Ta tin bộ hạ của mình, không có kẻ nào tham sống sợ chết. Biết người biết mặt khó biết lòng mà. Sao ngươi dám chắc chắn đến thế? Nếu không có thực chứng thì chỉ có thể trách ngươi quản quân không nghiêm, chẳng thể trách người khác. Ta có thể làm chứng. Ta từng tận mắt nhìn thấy lão hoàng tới Tư Không phủ báo tin, người tiếp đón lão chính là Lưu Tư Mã. Lưu Tư Mã, đừng nói nữa, đi thôi, đi mau. A tỷ, lần này nếu không nhờ Thiệu Huân, e rằng ta đã chẳng còn được gặp lại tỷ nữa. Lưu Tư Mã, ngươi đã nhận được tin cầu viện, vì sao không phát binh? Ta Nguyệt Nô tiểu thư, tại hạ mạo muội hỏi một câu. Nàng nói nàng trông thấy trước khi rời phủ. Dám hỏi vì sao nàng rời phủ lại xuất hiện ở ngoại thành? Chẳng lẽ Vương Tham Quân, ngươi có biết mình đang nói gì không? Vương phi bớt giận, ta cũng chỉ là muốn cầu chứng. Hơn nữa, việc này liên quan đến thanh danh lệnh muội, ta nghĩ nói rõ ràng vẫn hơn. Bắc Tấn môn phiệt nghiêm ngặt, Nguyệt Nô xuất thân thế gia đại tộc, ta chỉ là kẻ áo vải. Nếu có tư tình với ta, e rằng sẽ bị người đời chỉ trích. May thay ta đã sớm đề phòng. Chuyện đã đến nước này, cũng không cần giấu giếm nữa. Ý ngươi là sao? Vào đi. Dân nữ Hoàng Oanh bái kiến vương phi. Thiệu Huân, ngươi lại đang giở trò gì đây? Vương phi, hãy để nàng ấy tự nói. Vương phi, dân nữ Hoàng Oanh từng bị đội chủ Dương Bảo ức hiếp, may nhờ Thiệu đốc bá tương trợ mới báo được đại thù. Nguyệt Nô tiểu thư nghe thấu cảnh ngộ của ta mà sinh lòng thương cảm, nên mới thường xuyên lui tới Tịch Ung tìm ta bầu bạn. Dương Bảo, cái tên này sao nghe quen tai đến lạ? Đó là bởi kẻ này chính là cháu ngoại của Lưu Tư Mã. Thì ra là vậy, ta nhớ ra rồi. Khi ấy ngươi dường như còn cùng kẻ này so tài bắn cung. Hôm đó Mi đốc hộ cũng có mặt. Chuyện này ta quả thực có nghe qua. Lưu Tư Mã, ngươi dung túng ngoại tôn, gây họa cho bách tính. Muội muội ta vốn lòng dạ từ bi, luôn làm việc thiện, vậy mà suýt chút nữa vì ngươi mà hủy hoại thanh danh. Ngươi có biết tội chăng? Vương phi, xin người hãy minh xét cho. Chuyện cháu ngoại ta đã gây ra những gì ta hoàn toàn không hay biết. Huống hồ Thiệu đốc bá đã sớm xử trảm hắn tại chỗ rồi. Ta cũng thấy thật hả dạ thay. Vương phi, Lưu Tư Mã nhiều nhất cũng chỉ là quản giáo không nghiêm, nhưng đại tiết không hề tổn hại. Còn về việc cầu viện, đôi bên mỗi người một ý, khó bề phân định. Theo ta thấy, chi bằng hóa can qua thành ngọc lụa. Dẫu sao chúng ta đều là vì Tư Không mà tận lực.
Nếu tự mình hại mình, há chẳng để người đời chê cười sao? Vương Tham Quân, lời ấy rất phải. Nhĩ Mẫu Tỷ, ngươi nói cái gì? Là nói việc xâm phạm học vấn của mẫu thân ngươi. Thiệu Huân, ngươi dám nhục mạ ta, ta mắng chính là loại người như ngươi, miệng đầy nhân nghĩa, đạo mạo trang nghiêm nhưng là kẻ ngụy quân tử. Hôm đó nếu không phải ta chém chết Mạnh Siêu tại trận thì chỉ thiếu chút nữa thôi. 1000 tướng sĩ vừa mới huấn luyện tại Tịch Ung đã toàn quân bị diệt rồi. Đó là 1000 mạng người sống sờ sờ đấy. Giờ ngươi dễ dàng muốn cho qua sao? Thiệu Huân, ta tuyệt đối không đồng ý. Thiệu Huân, ta là người của Lang gia Vương thị, ngay cả Tư Không cũng phải nể ta 3 phần. Hôm nay ngươi dám cả gan lăng nhục ta, ta nhất định sẽ cáo lên Tư Không trị tội ngươi. Thiệu Huân, ta trước cửa Ải Quỷ Môn Quan đã từng đi qua một lần rồi, còn sợ ngươi sao? Được. Đây là lời ngươi nói đấy. Chúng ta cứ chờ xem. Đêm hôm khuya khoắt sao lại ồn ào như vậy? Bái kiến đại vương. Phu quân, hôm nay mang đến cho mọi người một tin vui đây. Thiệu Huân, ngươi lập được chiến công, thiên tử phong ngươi làm võ mãnh hiệu gì? Đội ơn thiên tử hậu ái, mặt tướng vô cùng thụ sủng nhược kinh. Võ mãnh hiệu gì là chức thấp nhất, cửu phẩm võ quan. Ta lập công trận chém tướng địch, chiến công hiển hách, đáng ghi vào sử sách. Vậy mà chỉ nhận được chức vị thấp kém nhất, chỉ vì ta xuất thân quân hộ áo vải. Đây chính là phong khí Bắc Tấn. Cửa quyền thế gia quyết định tất thảy. Sẽ có ngày ta phải khiến những thể chế mục nát này hoàn toàn sụp đổ. Đây là ân thưởng của thiên tử ban cho ngươi. Ngoài ra, bản vương cũng muốn ban thưởng hậu hĩnh cho ngươi đây. Nói đi, ngươi muốn gì? Dù là vàng bạc châu báu hay mỹ nhân, đều có thể cả. Đại vương, điều mặt tướng muốn vừa nãy đã tâu rõ rồi, chỉ cầu một sự công bằng. Trận chiến Kiến Xuân Môn, viện quân nội thành chậm trễ không tới. Việc này nếu không có lời giải thích thỏa đáng, Tử đệ binh ở Tích Ung sẽ sinh lòng oán hận. Đại vương, binh mã Tích Ung dưới sự thao luyện của Thiệu Huân đã lên tới hàng ngàn người, quy mô đã định hình. Đội tinh binh này trong tương lai, mong đại vương hãy suy xét kỹ. Vương Tham Quân, tinh nhuệ nội thành do ngươi thống lĩnh, giải thích thế nào đây? Thiệu Huân đã được thiên tử ban thưởng, lại được Tư Không trọng dụng, hiện tại không nên trở mặt với hắn, chỉ đành bỏ rơi Lưu Hiệp thôi. Bẩm Tư Không, vừa nãy đã rõ ngọn ngành, việc này chính là Lưu Tư Mã lơ là chức trách án binh bất động. Tuy ta không biết chuyện nhưng cũng có tội thiếu sót trong việc giám sát, xin Tư Không giáng tội. Vương Tham Quân, trước đây ngươi đâu có nói vậy. Vương Tham Quân trăm công nghìn việc cũng có thể thông cảm. Ta thấy việc này đều là lỗi của Lưu Tư Mã. Người đâu? Lôi tên Lưu Hiệp này ra ngoài chém đầu. Đại vương tha mạng. Chỉ vì kẻ tiểu nhân như ngươi mà suýt nữa hại ta mất đi một viên đại tướng, còn mặt mũi nào mà cầu xin? Lôi ra ngoài chém ngay. Đại vương tha mạng. Đại vương. Lưu Hiệp theo hầu Tư Mã Khuyết đã nhiều năm, không có công lao cũng có khổ lao, nói chém là chém, tàn nhẫn quyết đoán đến thế. Chẳng trách Tư Mã Khuyết có thể trở thành kẻ thắng cuộc cuối cùng trong loạn bát vương. Dưới trướng hạng người này, ta càng phải cẩn trọng hơn. Thiệu Huân, ta xử trí như vậy, ngươi đã hài lòng chưa? Tư Không, công chính nghiêm minh, cương trực không a dua, quả là tấm gương ngàn đời. Thiệu Huân, từ đáy lòng vô cùng khâm phục, nguyện dốc sức vì Tư Không, hết lòng phó tá, xin dốc sức huyền mã. Hãy đứng dậy đi. Hiện nay quả thực có hai việc cần ngươi tài đảm đương. Lục Cơ tuy đã bị tru sát nhưng nguy cơ thành Lạc Dương vẫn chưa giải trừ. Nay lương thảo trong thành không đủ, cần trong vòng 3 tháng thu gom 10 vạn hộc lương. Thứ hai, sau những trận huyết chiến liên miên, binh lính hao tổn nghiêm trọng, cần chiêu mộ thêm vạn quân. Hai việc này kẻ nào làm được, ta sẽ tâu lên thiên tử, xin ban thưởng cho kẻ đó thăng quan tiến tước, công thành danh toại. Thiên tử đương triều tuy chỉ là bù nhìn nhưng uy vọng vẫn còn. Nếu có thể nhận được sự khen thưởng của thiên tử, được thăng chức tước, mới có thể thêm phần hiệu triệu, tìm cơ hội thoát khỏi Tư Mã Khuyết lão cáo giả này. Tư Không,
Mà tướng xin nguyện thử sức. Không hổ danh là người trẻ tuổi, huyết khí phương cương, dũng khí đáng khen. Không được, cứ tiếp tục thế này, địa vị của ta trong phủ Tư Không chẳng phải sẽ bị tên nhãi này hất cẳng hay sao? Khoác lác mà không sợ, trẹo lưỡi sao? Thiệu Huân, ngươi có biết 10 vạn học lương là khái niệm gì không? Còn về 1 vạn binh lính, cái ta cần là tinh binh thiện chiến, chứ không phải đám già yếu bệnh tật ở Tích Ung có thể so sánh được. Ngươi chớ vì nhất thời mạnh miệng mà khoác lác, đến lúc không hoàn thành, phụ lòng tin của Tư Không dành cho ngươi. Cũng phải. Thiệu Huân, ngươi giỏi việc luyện binh đánh trận, ta thấy việc này hay là giao cho Vương Tham Quân đi. Khoan đã. Tư Không, mặt tướng cho rằng việc này chi bằng song hành cùng làm, kỳ hạn 3 tháng. Đến lúc đó, xem ta và Vương Tham Quân ai sẽ hoàn thành. Thiệu Huân, quân lệnh như sơn. Ngươi coi đây là trò đùa sao? Mặt tướng xin lập quân lệnh trạng. Sau 3 tháng, nếu không hoàn thành, cái đầu của mặt tướng xin tùy ý Tư Không xử trí. Được. Vậy cứ theo lời ngươi nói. Hai người các ngươi tự mình hành sự trong vòng 3 tháng. Kẻ nào làm được việc này, ta sẽ tâu lên thiên tử, bảo đảm cho các ngươi thăng quan tiến tước. Tuân lệnh. Mặt tướng xin cáo lui. Đứng lại. Tuân ca, chúng ta về trước đi. Các người cứ từ từ trò chuyện. Nguyệt Nô tiểu thư sao vậy? Ngươi là đồ ngốc à? Ngươi điên rồi sao? Tại sao lại đi tranh với Vương Đậu? Cái việc khổ sai đó, xuất thân của ta vốn thấp kém, ắt phải dùng kế hiểm mà hành sự, lập được đại công mới mong thành sự. Nhưng ngươi cũng không nên lỗ mãng đến thế, nếu như không hoàn thành, thật sự là sẽ mất đầu đấy. Nàng đang lo cho ta sao? Phải, bản tiểu thư chính là để tâm đến ngươi, ngươi không nhìn ra sao? Đồ khúc gỗ nhà ngươi. Nàng đối đãi với ta bằng tấm chân tình, ta tất không thể phụ bạc. Nguyệt Nô tiểu thư, tổng có một ngày Thiệu Huân ta công thành danh toại, nhất định sẽ dùng kiệu hoa 10 dặm rước nàng về dinh. Còn gọi người ta là tiểu thư sao? Nguyệt Nô, hãy đợi ta. A tỷ, sao tỷ lại ở đây? Làm muội giật cả mình. Muội có biết mình đang làm gì không? Tên Thiệu Huân đó chẳng qua chỉ là kẻ bạch thân quân hộ, còn muội là thiên kim của Văn Hỷ Bùi thị, lại dây dưa không rõ với hắn, người đời sẽ đàm tiếu muội thế nào đây? Thì đã sao chứ? Thiệu Huân chàng ấy rất tài giỏi, muội tin rằng sẽ có ngày chàng ấy có thể phong hầu bái tướng, vinh hiển rạng rỡ mà rước muội về dinh cũng không được. Tóm lại, từ nay về sau, muội không được phép gặp hắn nữa. A tỷ, dựa vào đâu chứ? Dựa vào việc ta là A tỷ của muội. A tỷ, có phải tỷ cũng để tâm đến Thiệu Huân rồi? Muội nói bậy bạ gì thế? Muội đâu có ngốc. Tỷ nhiều lần buông lời che chở cho hắn, lại còn ban cho hắn vàng bạc, nếu chẳng phải vì tư tình thì là vì lẽ gì? Ta và hắn chỉ là mối quan hệ lợi dụng lẫn nhau mà thôi. Những việc ta làm, mọi mưu tính bấy lâu đều là vì Bùi gia. Phải hay không phải? Trong lòng tỷ tự khắc rõ tỏ, dẫu sao đi nữa, ta chính là tâm ý đã thuộc về hắn, dẫu người là tỷ tỷ của ta, ta cũng quyết không nhường bước.
Phu nhân, tên Tư Mã Trinh kia đã ban thêm cho ta 5.000 hộ thực ấp, tổng cộng lên tới 1.500.000 hộ. Nay ta cũng đã là vương của một nước lớn rồi. Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn. Thiếp xin chúc mừng phu quân. Việc vui nhường này, vì sao phu nhân lại mày liễu ủ rột? Thiếp chỉ cảm thấy cuộc đánh cược hôm nay giữa Vương Tham Quân và Thiệu Đốc Bá có đôi phần bất ổn. Sau lưng Vương Tham Quân chính là Lang Nha Vương thị. Với tài lực của Vương thị, muốn thu mua từ thị trường 10 vạn hộc lương thực chẳng phải chuyện khó khăn. Còn Thiệu Đốc Bá, thân phận Bạch Đinh, chẳng có dư tài. Nếu muốn dựa vào đồn điền để gom lương, e là khó như lên trời. Phu nhân đang lo lắng cho Thiệu Huân sao? Chẳng phải vậy. Thiếp là vì đại vương mà suy tính. Hiện nay Tư Mã Trinh đang lâm vào cảnh bụng lưng đều địch. Thiệu Đốc Bá có tài thao luyện binh mã, và lại hắn xuất thân từ Đông Hải, là chiến tướng đắc lực nhất dưới trướng của ngài. Nếu vì chuyện này mà hắn mất mạng, chẳng khác nào tự chặt đi một cánh tay. Huống hồ, số lương thảo gom góp được này, quân đội đến cuối cùng chẳng phải đều rơi vào tay Tư Mã Trinh của triều đình sao? Thiếp thân chỉ lo cho phu quân, được chẳng bù mất. Lời phu nhân nói ta há lại không tường tận. Sau nay đang ở dưới trướng kẻ khác, ta buộc phải dùng thủ đoạn cứng rắn mới mong được thiên tử ban thưởng. Nếu thở trước nàng chịu giúp ta, ta đâu cần phải cậy nhờ thế lực của Lang gia Vương thị để rồi phải chịu sự kiềm tỏa. Một nữ nhi sao có thể xoay chuyển gia tộc? Và lại, Lạc Dương vốn là một bãi chiến trường hỗn loạn, họ sẽ không đời nào nhúng chàm vào chốn nước đục này đâu. Làm hay không là một lẽ, thành hay bại lại là chuyện khác. Phu nhân đã quý trọng thanh danh của mình đến thế, vậy nàng hãy nhìn xem phu quân đây, bằng chính đôi tay mình, từng bước một đang đỉnh ngôi cao như thế nào. Phu quân. Vân Ca Nhi, kỳ hạn 3 tháng, phải gom 10 vạn hộc lương, chiêu mộ 1 vạn tinh binh. Vương động dựa vào thế lực Lang gia Vương thị, chỉ cần khẽ động ngón tay là xong. Nhưng chúng ta chỉ dựa vào mấy mảnh đất hoang này thì làm sao có thể chứ? Phải đó, dẫu chúng ta có gieo trồng khắp ruộng, mỗi mẫu đất cũng chỉ thu được 3-4 hộc thóc. 10 vạn hộc cơ mà, tức là cần gần 3 vạn mẫu đất. Chúng ta lấy đâu ra chứ? Phương cách thông thường tất nhiên là không thể rồi. Song ta có diệu kế, sản lượng mỗi mẫu này tăng gấp 3 lần. Gấp 3 lần. Việc này sao có thể? Lão Hoàng, ngươi xem qua đi. Ngươi dẫn người y theo phương thuốc này, nung vôi sống trộn cùng cho thảo mộc, ủ cho mục nát thành phân, chế ra thứ này. Ta gọi nó là hóa phỉ. Có thể biến thành đất tốt hay không đều trông cậy vào nó cả. Vân Ca Nhi, lão hoàng ta dù có phải liều cái mạng già này, cũng nhất định làm tròn việc này. Các huynh đệ, rõ. Từ hôm nay, khai khẩn đất hoang, đào mương dẫn nước. Chúng ta phải ở ngoài Tịch Ung thành, gieo trồng con đường sống của chính mình. Rõ. Thời Ngụy Tấn, phương Bắc chủ yếu trồng tiểu mạch và tiểu mễ, sản lượng mỗi mẫu tối đa chỉ 2-3 hộc, nhưng nếu dùng hóa phỉ bồi dưỡng canh tác hợp lý, sản lượng mỗi mẫu có thể tăng gấp bội. Vùng phụ cận Lạc Dương thành, đại đa số ruộng đồng đều vì chiến loạn mà hoang phế, thứ không thiếu nhất chính là đất đai. Chu kỳ sinh trưởng của tiểu mễ xấp xỉ chừng 3 tháng, thành hay bại đều trông vào nước cờ này. Vương phi, người tìm ta. Ta đã gửi thư thông báo cho Bùi thị, sẽ âm thầm điều động một phần lương thảo cho ngươi, nhưng không thể đảm bảo là bao nhiêu. Về phần còn lại, ngươi hãy tự cầu phúc cho mình đi. Vương phi đây là đang lo lắng cho an nguy của Thiệu Huân sao? Chớ có tự mình đa tình. Ta chỉ có một yêu cầu duy nhất. Nếu ngươi còn sống trở về, sau này hãy tránh xa Nguyệt Nô gia. Xuất thân hai người khác biệt, vốn dĩ chẳng phải người cùng một thế giới, hóa ra trong lòng Vương phi cũng tồn tại tư tưởng môn đăng hộ đối. Dòng đời thế tục là vậy. Kẻ như ta và ngươi chẳng qua chỉ là hạt bụi giữa biển khơi, thì có thể thay đổi được gì đây? Ta cũng là vì nghĩ cho Nguyệt Nô. Với thân phận ngươi hiện tại, lấy gì để bảo vệ nàng? Ý tốt của Vương phi, Thiệu Huân xin ghi lòng tạc dạ. Nhưng lần này,
Ta sẽ chứng minh cho người thấy, dẫu không có bất kỳ ai ra tay tương trợ, Thiệu Huân ta vẫn có thể xoay chuyển càn khôn. Ngươi thật không biết tốt xấu. Được, ta xem ngươi làm cách nào để xoay chuyển cục diện. Tham quân, việc ngài phân phó, tiểu nhân đã sắp đặt ổn thỏa. Điền trang của Vương thị tại các châu đều đang thu gom lương thực, chẳng quá tháng 6, 10 vạn hộc lương thực sẽ được vận chuyển đến Lạc Dương đầy đủ. Tên nhãi Thiệu Huân nó dám lập quân lệnh trạng với ta, thật không biết trời cao đất dày là gì. Một kẻ hàn môn bạch đinh mà cũng muốn cùng Lăng gia Vương thị ta đọ về tài lực sao? Tham quân nói chí phải. Cho dù hắn có đem toàn bộ đất đai ở Tịch Ung mà gieo trồng hết cả, cũng không gom đủ 10 vạn hộc lương thực đâu. Về việc chiêu mộ binh sĩ, chúng ta có thể dựa vào sự tiến cử của các thế gia, chỉ trong 1 tháng là có thể tập hợp đủ vạn quân tinh nhuệ. Hắn ta có phi ngựa đuổi theo cũng chẳng kịp. 3 tháng sau, ta muốn cho Tư Không và toàn thể người dân Lạc Dương thấy rõ, thiên hạ này chung quy vẫn là thiên hạ của thế gia chúng ta. Một kẻ xuất thân bùn đất mà cũng muốn một bước lên mây, đúng là si tâm vọng tưởng. Huân ca nhi đã thành công rồi, thực sự thành rồi. Người xem này, vừa mới thu hoạch một phần đất, đem lên cân thử, được 1 hộc thóc. Tính ra thì một mẫu đất có thể thu 10 hộc. 10 hộc ư? Phải vậy đó, nhiều hơn gấp 3 lần. Huân ca nhi, 10 vạn hộc, chắc chắn rồi. Đại Mộc Đầu, sao nàng lại tới đây? Ta mang cho huynh chút thức ăn. Lão Hoàng, ta dường như vẫn còn chút việc. Huynh nhìn mình xem, ngâm mình ngoài đồng 2 tháng nay, gầy đi nhiều rồi. Mặt mũi cũng đen sạm cả lại. Ta đã nói rồi, ta không làm việc gì mà không nắm chắc. Nàng xem này, thành quả của những ruộng thóc này, chỉ cần cho ta thời gian, đừng nói là 10 vạn, dẫu là triệu vạn ta cũng chẳng ngại. Ta biết ngay mà, huynh nhất định làm được. Chuyện lương thực đã giải quyết xong. Tiếp theo đây, chuyện binh mã thì sao rồi? Vương Tham Quân hôm nay lại có thêm 3.000 hộc lương nhập kho. Hiện tại trong phủ đã tồn kho 12 vạn hộc lương, vượt xa con số 10 vạn hộc yêu cầu. Chuyện lương thực đã ổn thỏa cả rồi. Diễu huynh, còn binh đinh thì sao? Tinh binh do các thế gia cử tiến đã đến đủ 8.000 người, 2.000 người còn lại chẳng đầy 10 ngày nữa sẽ tề tựu đông đủ. Cắt hẳn trước thời hạn 3 tháng sẽ gom đủ 1 vạn người. Tốt lắm, ta muốn xem thử. Đến lúc đó Thiệu Huân lấy gì mà so bì với ta? Đồn điền ư? Đó chẳng qua là trò của phường thôn dã, chẳng đáng để nhắc tới. Diễu huynh, việc này đa tạ huynh nhiều lắm. Huynh đệ ta cùng là thế gia hào môn, tất phải nâng đỡ lẫn nhau. Ngày sau nếu ta được bước lên mây xanh, nhất định không quên ơn giúp đỡ của huynh. Đa tạ Tham Quân. Thời hạn 3 tháng vừa đến, cái vị trí mưu sĩ đứng đầu tại Tư Không phủ này tất hẳn thuộc về ta. Các ngươi hoàn thành thế nào rồi? Bẩm Tư Không, thuộc hạ không phụ sự ủy thác, đã gom đủ 12 vạn hộc lương, chiêu mộ được 1 vạn 1.000 tinh binh, đều đã lập sổ nhập kho, đợi lệnh Tư Không điều khiển. Vương Tham Quân không phụ sự ủy thác, vất vả cho ngươi rồi. Đợi ta dâng biểu lên thiên tử, nhất định sẽ ban thưởng cho ngươi. Đa tạ Tư Không. Bẩm Tư Không, thuộc hạ đã hoàn thành nhiệm vụ gom lương, tổng cộng được 10 vạn hộc túc mễ, hiện đang lưu trữ tại kho lương Tịch Ung, sẵn sàng chờ kiểm tra, điều vận. Không thể nào, ngươi chỉ dựa vào mấy mảnh đất hoang ở Tịch Ung sao có thể gom được 10 vạn hộc lương? Sổ sách kho lương, sản lượng ruộng lúa đều sẵn sàng để tra xét. Nếu Tư Không không tin, có thể đích thân đi xem. Chuyện gom lương ngươi đã làm được, vậy còn chiêu binh thì sao? 1 vạn tinh binh, ngươi chiêu mộ được bao nhiêu? Bẩm Tư Không,
cộng thêm 1.000 lão binh tại Tịch Ung trước đó. Thuộc hạ tổng cộng chiêu mộ được 3.000 người. Tư Không, Thiệu Huân đã lập quân lệnh trạng với ngài, hạn định 3 tháng, nếu không hoàn thành nhiệm vụ sẽ chịu quân pháp xử trí. Nay, nhiệm vụ chiêu binh chỉ mới hoàn thành 3 phần, đã phạm vào quân lệnh, xin Tư Không hãy xử theo quân pháp để làm gương cho 3 quân. Thiệu Huân, ngươi đã lập quân lệnh trạng, tất phải biết quân pháp vô tình. Người đâu? Tư Không, thuộc hạ tuy chưa hoàn thành trách nhiệm chiêu mộ 1 vạn binh, nhưng có việc hệ trọng muốn bẩm báo riêng với Tư Không. Việc này liên quan đến đại nghiệp tương lai của ngài, xin Tư Không hãy cho lui người hầu. Tư Không, đừng nghe lời sằng bậy của kẻ này, ta thấy hắn chẳng phải vậy đâu, hắn có việc hệ trọng muốn bẩm báo, mà là muốn tư tình cầu khẩn thì có. Thiệu Huân, ngay trước khi lập quân lệnh trạng, ngươi có từng nghĩ đến ngày hôm nay? Xin Tư Không mau chém kẻ này đi. Thiệu Huân, ngươi tự phụ mình tài giỏi, nay tự chuốc lấy họa vào thân. Ta xem ngươi kết cục thế nào. Còn ngoan cố chống cự ư? Nói đi, giờ có thể nói rồi đó. Hôm nay nếu ngươi không đưa ra được lý lẽ thỏa đáng, tất phải chết không nghi ngờ. Hay cho một kẻ vắt tranh bỏ vỏ. Tư Mã Khuyết nịnh hót quyền quý, thảo nào lại có thể trở thành kẻ thắng cuộc trong loạn bát vương. Tại thành Lạc Dương hiện nay, trong có Tư Mã Trinh nắm giữ triều chính, ngoài có Tư Mã Giận, Tư Mã Trung đang lăm le nhòm nó. Ngài đem lương thảo cùng binh mã dâng nộp cả cho họ, chẳng qua cũng chỉ là làm áo cưới cho Tư Mã Trinh mà thôi. Đối với đại nghiệp của ngài có ích lợi gì chăng? Nói tiếp đi. Năm xưa Cảnh Đế ngầm nuôi 3.000 tử sĩ, mới định đoạt được cơ nghiệp Đại Tấn. 3 tháng gần đây, thuộc hạ không hề chiêu mộ đám tạp binh ô hợp vạn người, mà là tinh tuyển kỹ lưỡng, luyện thành 3.000, những kẻ nguyện vì ngài mà tận trung đến chết. 3.000 người này có thể vì ngài mà xả thân bất cứ lúc nào, là đội quân riêng, thuộc về ngài. Lời này là thật, chắc chắn không sai. Hạ thần nguyện ẩn mình vào bóng tối, dùng cái chết giả để thoát thân, khiến Tư Mã Trinh cùng bọn chúng buông lỏng đề phòng, mở đường cho cơ nghiệp của ngài. Mai sau Lạc Dương có biến cố, 3.000 người này chính là lưỡi dao sắc bén giúp ngài lên ngôi. Cứ thế mà làm. Cáo thị thiên hạ, Thiệu Huân vì nghiêm trọng vi phạm quân kỷ sẽ bị xử tử trong vài ngày tới. Thiệu Huân, Thiệu Huân, Thiệu Huân, chảm. Không, đừng mà. Thiệu Huân, đừng mà. Thiệu Huân, Thiệu Huân, chết đáng đời. Đây chính là kẻ đối đầu với Vương Thị Lang nha ta, cái kết cục của kẻ đối địch. Tuân ca, từ nay về sau, thế gian sẽ không còn Tư Không phủ, đốc bá Thiệu Huân. Ván cờ loạn thế này nên do chúng ta đặt lại quân cờ. 3.000 huynh đệ này đều là những người trăm dặm chọn một, hãn dũng chi sĩ, 3 tháng ngày đêm huấn luyện, giờ đây mỗi người địch 10, chỉ chờ một tiếng lệnh của ngài. Huynh đệ, các ngươi ăn lương thực của Thiệu Huân ta, nhận bổng lộc của Thiệu Huân ta. Mai sau trên chiến trường, đao kiếm của các ngươi chỉ có thể nghe lệnh một mình ta. Có làm được không?
nguyện thề chết để đi theo đại nhân. Mâu thuẫn giữa Tư Mã Trinh và Tư Mã Võng đã đến lúc đỉnh điểm. Thành Lạc Dương chẳng bao lâu nữa sẽ đổi thay thời vận. Thanh đao này của ta cũng đã đến lúc phải tuốt khỏi vỏ. Tư Mã Khuyết, đại quân Thành Đô Vương đã áp sát biên cương, ta lệnh cho ngươi xuất quân trấn thủ Hổ Lao Quan, cơ sao ngươi cứ mãi thoái thác, rốt cuộc là có tâm tư gì? Đại đô đốc bớt giận. Dưới trướng hạ quan binh ít lương thiếu, thực sự không đủ sức xuất trình. Hơn nữa, nếu ta mang binh rời kinh, Thành Lạc Dương phòng thủ trống rỗng, e rằng sẽ sinh biến cố. Lời lẽ hồ đồ. Dưới trướng Đông Hải Vương vừa mới tập hợp được vạn quân tinh nhuệ, sao lại không đủ sức xuất trình? Tư Mã Khuyết, ta thấy ngươi đang tâm mang dị trí, ngầm thông đồng với Thành Đô Vương. Thiệu Huân nói quả nhiên không sai, mất đi cánh tay đắc lực là hắn. Vương Động thấy lợi liền thay lòng, muốn bỏ ta mà đi, bám víu lấy Tư Mã Trinh. Tư Mã Khuyết, trong vòng 3 ngày không xuất binh, ta sẽ xử ngươi theo quân pháp. Thuộc hạ bái kiến Tư Không. Thiệu Huân, đến thật đúng lúc. Tên Tư Mã Trinh kia thực sự đã khởi sát tâm với ta, ép ta trong 3 ngày phải rời kinh. Nếu không ra tay trước, ta ắt sẽ bị hắn hãm hại. Còn tên tiểu nhân Vương Động kia nữa, đúng như lời người nói, phản trắc bội tín, muốn đặt cược vào phe Tư Mã Trinh. Tư Không hãy yên tâm, thuộc hạ đã sớm sắp đặt kế sách, chỉ cần Tư Không thiết lập một bữa tiệc đêm, mời Tư Mã Trinh và Vương Động đến dự là được. Trong tiệc, lấy tiếng vỡ chén làm hiệu, thuộc hạ sẽ dẫn tử sĩ một trận phát động, ắt có thể bắt sống Tư Mã Trinh. Tư Mã Trinh tính tình đa nghi, e rằng sẽ không dễ dàng dự tiệc. Vương Động tiểu nhi tâm tư kín kẽ, nếu bị chúng phát hiện chút sơ hở nào, chẳng phải sẽ hỏng hết việc lớn sao? Tư Không chỉ cần lấy danh nghĩa nhún nhường cầu hòa, tỏ rõ ý nguyện, sẵn lòng giao nộp binh quyền, lĩnh binh rời kinh, chỉ cầu trước khi đi được hội ngộ một lần. Còn về phần Tư Mã Trinh, kiêu ngạo tự phụ, ắt sẽ cho rằng Tư Không đã vào đường cùng, chắc chắn sẽ đến dự tiệc. Còn Vương Động kia, hắn một lòng cho rằng Tư Không muốn dựa dẫm vào Lang gia Vương thị, chỉ nghĩ đến việc đến để tiếp quản thế lực của Tư Không, tuyệt đối sẽ không nghi ngờ. Tốt, việc này nếu thành, ngươi chính là vị công thần lớn nhất của Tư Mã Khuyết ta. Nguyệt nô, đã nửa tháng trôi qua rồi, muội hành hạ bản thân như vậy để làm chi? Tỷ tỷ, chàng ấy cứ thế mà đi mất rồi. Chàng rõ ràng lợi hại đến thế cơ mà, muội không tin. Đến tận bây giờ muội vẫn không tin. Chẳng lẽ là ta đã làm sai rồi ư? Thiệu Huân, hắn thần thông quảng đại, chẳng lẽ không nên cứ thế này dễ dàng bỏ mạng ư? Thôi được rồi, đừng khóc nữa. Mấy ngày này ngươi hãy cùng ta ra ngoài để khuây khỏa đôi chút. Tư Mã Khuyết cái tên nhát gan này rốt cuộc cũng biết sợ rồi. Hắn ta lại muốn thiết yến cầu hòa, giao ra binh quyền. Đại đô đốc, việc này vạn vạn lần không thể được. Tư Mã Khuyết kẻ này vốn dĩ xảo quyệt gian trá, lần này đột nhiên phục nhuyễn, nhất định là có mưu kế. Yến tiệc này không thể đi được đâu. Sợ gì chứ? Ta nắm trong tay mấy vạn cấm quân Lạc Dương, số tàn binh ít ỏi trong tay Tư Mã Khuyết há có thể lật trời được ư? Huống chi, hắn ta có ý phục nhuyễn thiết yến. Nếu ta không đi, chẳng phải sẽ bị thiên hạ chê cười sao? Đại đô đốc, không cần nói nhiều, ý ta đã quyết. Ta sẽ dẫn 500 thân vệ đến dự yến. Ta đây muốn xem thử Tư Mã Khuyết có dám động đến ta không? Tham quân, Đông Hải Vương đột nhiên thiết yến, mời ngài và Trường Sa Vương cùng đi. Việc này liệu có điều gì kỳ lạ không? Có thể có điều gì kỳ lạ chứ? Tư Mã Trinh từng bước ép sát, Tư Mã Khuyết đã đến bước đường cùng.
Vương Thị Lang nha, ta đặt cược vào ai, kẻ đó sẽ có thể lên ngôi. Tư Mã Khuyết hắn ta không còn lựa chọn nào khác. Yến tiệc này chẳng qua là nơi hắn ta dâng lên ta đầu danh trạng mà thôi. Nhưng dù sao Tư Mã Khuyết cũng là tông thất phiên vương, sao có thể chịu khuất phục dưới người khác chứ? Trong tay hắn không binh không quyền, không dựa vào thế gia chúng ta thì còn có thể dựa vào ai? Chẳng lẽ dựa vào kẻ đã chết rồi là Thiệu Huân ư? Chuẩn bị xe ngựa, ngày mai ta sẽ đến Đông Hải Vương phủ, xem thử vị Đông Hải Vương này muốn ban cho ta điều bất ngờ gì. Vâng. Truyền lệnh. Một đội canh giữ chính môn, một đội canh giữ trắc môn, 3 đội theo ta vào yến sảnh mai phục. Những người còn lại phong tỏa 4 phía vương phủ, một con ruồi cũng không được phép bay ra ngoài. Ván cờ ngày mai này sẽ định đoạt sự thuộc về của Lạc Dương Thành. Đại đô đốc, trước đây đã nhiều lần mạo phạm ngài, là thần vô tri, chén rượu này xin dâng lên ngài tạ tội. Trong vòng 3 ngày ta nhất định sẽ rời kinh, tuyệt nhiên không chậm trễ. Nếu sớm có được giác ngộ này, cũng chẳng đến nỗi phải rơi vào tình cảnh ngày hôm nay. Thôi được rồi, rượu cũng đã uống rồi, cơm cũng đã ăn rồi. Ngươi chẳng phải nói muốn giao ra binh quyền sao? Binh phù đâu? Lấy ra đây. Bắt lấy hắn. Thiệu Huân. Thiệu Huân, ngươi chẳng phải đã bị chém đầu rồi sao? Sao có thể như vậy được? Rõ ràng ngươi đã chết rồi mà. Đa tạ Vương Tham Quân đã bận lòng. Thiệu mỗ đã trở về. Người đâu? Bảo vệ đại đô đốc. Vân Ca Nhi, 500 thần vệ do Tư Mã Chân mang tới đều đã bị tiêu diệt sạch. Các ngươi dám bày mưu hại ta. Ta là đại đô đốc đương triều, các ngươi dám động vào ta sao? Thiên tử sẽ không tha cho các ngươi đâu. Trận này chỉ nhằm chu di kẻ cầm đầu Tư Mã Chân, những kẻ còn lại thuận ta thì sống, nghịch ta thì chết. Tư Không, ngươi dám tính kế ta? Nếu không phải nể mặt Lang gia Vương thị, ta tất giết ngươi. Thiệu Huân, làm tốt lắm. Bản vương quả nhiên không nhìn lầm ngươi. Thiệu Huân, thật sự là huynh sao? Là ta đây. Huynh chưa chết. Nguyệt Nô khiến nàng phải lo lắng rồi. Huynh là kẻ đại lừa gạt. Huynh có biết ta đau lòng đến nhường nào không? Nguyệt Nô, ta xin lỗi. Từ nay về sau, ta sẽ không bao giờ để nàng phải kinh hồn bạt vía nữa.
Trường Sa Vương Tư Mã Chân ý đồ mưu phản, áp giải về Kim Dung Thành, chờ đợi phát lạc. Kể từ hôm nay, nên đón thành đô vương Tư Mã Dận, nhập Lạc Dương, bái làm thừa tướng, tổng quản triều chính. Không xem nữa, không xem nữa. Chút chuyện nhỏ này, ngươi tự mình xử lý đi, thừa tướng. Đại quân của Trương Phương dưới trướng Hà Gian Vương đang ở ngoài thành, cướp bóc bách tính, dân oán sôi sục, ngay phải quản đi thôi. Còn nữa, Lưu Thảm ở phương Bắc thường xuyên nam hạ, biên cương cấp báo, tới tấp không ngừng. Hoảng hốt cái gì, ta nắm trong tay 20 vạn trọng binh, hắn có thể gây ra sóng gió gì chứ, cút. Nào. Tư Mã Dận vào Lạc Dương chưa đầy 1 tháng, câu kết với Hà Gian Vương Tư Mã Trung, dung túng binh lính hoành hành ngang ngược. Bách tính Lạc Dương trải qua liên miên chiến loạn, thật sự khổ không kể xiết. Ai dám động vào ta? Thiệu Huân. Đám lửa ở thành Lạc Dương này đã cháy đủ rồi, đã đến lúc hành động. Thằng nhãi danh không đáng để mưu sự lớn. Tư Mã Dận là kẻ tiểu nhân, chỉ biết uống rượu mua vui, khiến triều đình trở nên ô uế trương khí. Nay dân không sống nổi, tiếng than oán khắp nơi, nước sắp chẳng còn là nước nữa rồi. Tư Mã Dận vốn không có tài trị quốc, nay nắm đại quyền trong tay, lại càng kiêu sa quên mình. Ngài ắt sẽ bị hắn coi là cái gai trong mắt. Ý ngươi là cất quân, lấy danh nghĩa thanh trừng bên cạnh vua, truyền hịch thiên hạ, thảo phạt Tư Mã Dận. 3.000 tử sĩ ở Tích Ung nguyện làm tiên phong cho Tư Không. Tốt. Lạc Dương thành này vốn dĩ phải thuộc về ta. Thạch Mãnh, ngươi thấy kẻ Tư Mã Khuyết kia, dạo gần đây thường xuyên điều động binh mã. Hắn muốn làm gì? Tư Mã Khuyết vốn mang dã tâm. Hắn ngầm nuôi tử sĩ, tích trữ lương thảo, tất có lòng phản trắc. Chớ quên thời trước, hắn đã bán đứng Tư Mã Trinh thế nào. Hắn dám sao? Thạch Mãnh, ngươi hãy dẫn 5.000 cấm quân vây chặt Đông Hải Vương phủ, không cho phép bất cứ kẻ nào ra vào. Chúng ta phải ra tay trước để chiếm tiên cơ. Rõ. Tư Mã Dận tên tặc tử này ra tay thật nhanh. Binh mã của Thạch Mãnh đã vây kín vương phủ rồi, nếu chúng ta không đi ngay e là không kịp nữa. Tư không chớ hoảng, thuộc hạ đã sớm sắp đặt đường lui, canh 3 đêm nay sẽ theo mật đạo rời khỏi vương phủ. Ngô Tiền đã ở ngoài thành, chuẩn bị sẵn xe ngựa cùng binh mã. Chúng ta thẳng tiến Duyện Châu, truyền hịch thiên hạ, thảo phạt Tư Mã Dận. 3.000 tử sĩ đã tập kết ngoài thành, lương thảo và quân khí cũng đã chuẩn bị xong. Tốt. Thiệu Huân, tính mạng của bản vương cùng đại nghiệp này đều phó thác cả cho ngươi. Thuộc hạ nhất định không phụ sứ mệnh. Vương phi, vương phủ đã bị vây, xin hãy theo mặt tướng rời đi bằng mật đạo. Thiệu Huân, quả là thủ đoạn cao minh. Giả chết thoát thân, bắt giữ Trường Sa Vương, nay lại phò tá Đông Hải Vương, thảo phạt thành Đô Vương. Tâm cơ thâm trầm, từng bước tính toán. Ta vẫn là đã xem thường ngươi. Chẳng qua cũng chỉ là hiệu mệnh cho Tư Không mà thôi. Trước mặt ta, không cần phải nói những lời đường hoàng hoa mỹ đó. Ta chỉ muốn biết, rốt cuộc ngươi muốn điều gì? Quyền thế, tài phú, hay là nữ sắc? Một thiên hạ này, có người viết thành chúng sinh, có người viết thành bá nghiệp, lại có kẻ viết thành hạo kiếp. Ta giúp Tư Mã Khuyết trừ khử dị kỷ, đưa hắn lên ngôi, chính là để chấm dứt bát vương chi loạn này, để thiên hạ thái bình, ngăn chặn hậu họa.
Hồ Nhân phương Bắc Nam Hạ, không ngờ ngươi lại có chí hướng này. Thứ ta bảo vệ không chỉ là Giang Sơn Hán gia này, mà còn là vạn gia đăng hỏa, là lê dân bách tính. Tư Mã giận kiêu sa thất đức, tương lai thất bại. Tư Mã Khuyết, Tư Mã Vọng âm hiểm xảo trá, cũng chẳng phải minh chủ. Ta đã viết thư thông báo cho Hà Đông Bùi thị, để họ tại Duyện Châu bố trí sẵn lương thảo quân nhu cùng 2.000 bộ khúc Bùi thị. Toàn bộ đều sẵn sàng, giao cho Khanh điều khiển. Ta chỉ có một điều kiện. Sau khi đại sự thành công, hãy bảo toàn tính mạng cho cả họ Bùi và cả sự an ổn một đời của Nguyệt Nô. Gia thế trăm năm của Bùi thị tại Hà Đông, cùng với chính bản thân ta, đều là sính lễ ta dành cho nàng. Vương phi hãy an tâm. Ta, Thiệu Huân, xin lập lời thề trước mặt người, nhất định bảo vệ Bùi thị chu toàn, bảo vệ Nguyệt Nô cả đời vô ưu. Vân Ca Nhi, ngươi cuối cùng cũng ra rồi, chỉ chậm thêm một khắc nữa ta đã định liều mạng quay lại cứu ngươi. Không sao cả, cứ y theo kế hoạch mà làm. Tư Không, Vương phi, mọi sự đã chuẩn bị xong xuôi, có thể xuất phát bất cứ lúc nào. Chàng đi đâu, tiếp theo đó. Dẫu là đao sơn hỏa hải, thiếp cũng nguyện theo chân chàng. Toàn quân nghe lệnh, tiến về Sung Châu. Tuân lệnh. Tư Mã giận kiêu sa dâm dật, gây loạn triều cương, giam cầm thiên tử, cướp bóc lê dân, truyền hịch thiên hạ. Giấy nghĩa binh, thảo phạt tên tặc này. Chư vị, có nguyện cùng ta đồng hành chăng? Chúng ta nguyện theo Đông Hải Vương xuất binh thảo nghịch. Chúng ta nguyện theo Đông Hải Vương xuất binh thảo nghịch. Bát vương chi loạn cuối cùng cũng đến hồi kết rồi. Tốt. Thiệu Huân, ta phong Khanh làm tiên phong, dẫn 3.000 tinh nhuệ phát binh tiến đánh Bưu Thành. Mà tướng xin tuân mệnh. Thiệu Huân, ngươi chỉ là kẻ hàn môn áo vải mà cũng dám lấy trứng trọi đá sao? Hôm nay ta sẽ lấy thủ cấp của ngươi dâng lên thừa tướng. Bớt lời đi, muốn chiến thì chiến. Mạch Đao đội. Chủ tướng đã chết, kẻ nào hàng thì không giết. Xong đời rồi. Thạch Mãnh tử trận, 2 vạn đại quân, toàn quân bị tiêu diệt. Tên Thiệu Huân đó, sao lại thiện chiến đến thế? Thừa tướng, sự đã đến nước này, chỉ còn cách mang theo thiên tử rút về Lạc Dương, liên lạc với Hà Gian Vương, triệu tập đại quân của Trương Phương để đối kháng với Tư Mã Ngang. Nghiệp thành này không giữ được nữa rồi. Phải đó vương gia, không giữ được nữa rồi. Thừa tướng, mau đi thôi. Đại quân của Tư Mã Khuyết cách nghiệp thành này chưa đầy 100 dặm, nếu không đi ngay thì không kịp nữa đâu. Thừa tướng, chuẩn bị xe ngựa, mau. Không cần thiên tử nữa, chúng ta trực chỉ Trường An, tìm Hà Gian Vương. Mặt tướng Thiệu Huân, hộ giá chậm trễ khiến bệ hạ kinh sợ rồi. Ngươi nói xem, bách tính không có cơm ăn, tại sao không ăn cháo thịt? Cớ sao chẳng chịu dùng cháo thịt? Đại tấn Giang Sơn rộng lớn nhường kia lại phải trao vào tay một kẻ si ngốc thế này, thảo nào thiên hạ đại loạn, dân chúng lầm than. Thiệu Huân, nghiệp thành đã phá, Tư Mã giận đang hoảng loạn tháo chạy. Thiên hạ này chẳng mấy chốc sẽ là của chúng ta.
Thành đô vương Tư Mã giận, mưu nghịch làm loạn, phế bỏ vương tước, thiên hạ cùng thảo phạt. Hà Gian vương Tư Mã Trung, đồng mưu phản nghịch, tước bỏ mọi quan chức. Từ hôm nay, bản vương lấy chức thái phó, lục, thượng thư sự, tổng quản, triều chính. Thái phó thiên tuế, thiên tuế, thiên tuế. Như vậy, triều cục tạm thời ổn định, có thể tích lũy binh lực, nghỉ ngơi dưỡng sức, đối phó với hồ nhân phương Nam. Bệ hạ, thái phó đặc biệt sai ngự thiện phòng làm cho ngài bát thang bính, ngài hãy nếm thử xem, thái phó thật tốt quá. Hoàng đế si ngốc, giữ lại vô dụng. Thiên hạ này đã đến lúc đổi chủ rồi. Tư Mã Võng sát hại tiên đế, lập nên Bù Nhìn. Để củng cố quyền thế, chỉ đành bắc tiến chống lại hung nô Lưu Uyên. Chỉ trách ngươi sinh ra trong nhà đế vương, đức không xứng với vị thế đó thôi. Hay lắm, Thiệu Huân, lần thảo phạt Tư Mã giận này, ngươi lập công lớn nhất. Ta đã dâng biểu lên tân đế, phong ngươi làm trấn quân tướng quân, thống lĩnh chư quân, ngoài thành Lạc Dương. Đa tạ thái phó ban ân. Nay phương Bắc Lưu Uyên xưng đế, thường xuyên Nam Hạ, Tịnh Châu, Ký Châu liên tiếp cáo nguy. Ta muốn ngươi thống lĩnh 3 quân, bắc tiến nghênh địch. Ngươi có nguyện ý chăng? Mặt tướng nguyện gan óc lầy đất, chết cũng không từ. Tốt. Hãy để quân thần chúng ta tái tạo vinh quang đại tấn. Chỉ cần đánh bại Lưu Uyên, có thể dập tắt mầm mống ngũ hồ loạn hoa ngay từ trong trứng nước Giang Sơn Hán gia này, sẽ không phải nhuốm máu thành sông nữa. Thiệu Huân, Thiệu Huân. Đến phương Bắc rồi, phải nhớ dùng bữa đúng giờ, đừng mãi vùi mình trong quân doanh mà quên cả nghỉ ngơi. Còn nữa, nhất định phải sống sót trở về. Nàng ở Lạc Dương hãy tự chăm sóc mình, đợi ta khải hoàn, sẽ rước nàng về một cách vẻ vang. Vân Ca Nhi, đều đã chuẩn bị xong, có thể xuất phát rồi. Đợi ta. Toàn quân xuất phát. Năm 308 công nguyên, Lưu Uyên đăng cơ xưng đế tại Bình Dương, liên kết cùng thủ lĩnh ít tộc là Thạch Lạc, giấy binh 10 vạn, ồ ạt Nam Hạ, liên tiếp chiếm nhiều thành trì. Thiệu Huân bắc tiến nghênh địch, dùng mạch đao đội khắc chế kỵ binh, nhiều lần đại thắng, thu phục đất đai đã mất. Đại vương, Đại vương, tin tốt. Thiệu Huân lại vừa hạ thêm 4 thành, thu phục đất đai đã mất, quả là bậc kỳ tài. Tin rằng chẳng bao lâu nữa sẽ phá được Bình Dương, xin cầm lưu thảm dâng lên đại vương. Tốt, tốt lắm. Thiệu Huân quả nhiên không phụ kỳ vọng của bản vương, lập được chiến công hiển hách như vậy, nơi triều đường ta xem kẻ nào còn dám bàn tán điều bất lợi về ta. Truyền lệnh xuống, bất luận Thiệu Huân cần chi, bản vương sẽ dốc toàn lực ủng hộ hắn bắc phạt. Tuần lệnh, thuộc hạ đi làm ngay. Tham kiến đại vương.
Ngươi đến đây làm gì? Bản vương không muốn nhìn thấy ngươi, thần lần này đến là để chia sẻ nỗi lo cùng đại vương, trừ khử mối họa. Bản vương đã có Thiệu Huân, ngoài đánh Lưu Diễm, có Mi Hoảng trong vỗ về dân chúng, công lao che lấp thiên hạ. Còn lo ngại điều chi nữa? Người không có lo xa, ắt sẽ có ưu phiền gần kề. Điều thần muốn nói chính là Thiệu Huân này. Ngươi nói gì? Nói đi. Đại vương xin xem, đây là thư từ qua lại của Văn Hỷ Bùi Thị tương trợ cho Thiệu Huân. chúc các nạn nhân selfie vui vẻ. Bùi Thị đáng ghét. Bản vương lúc trước ở trong thành Lạc Dương bị làm khó đủ đường, không chịu giúp ta, ngược lại đi giúp một kẻ bạch thân thấp kém. Mọi thứ của Thiệu Huân đều là bản vương ban cho, sao dám làm vậy? Đại vương, biết người biết mặt khó biết lòng. Nếu cứ tiếp tục buông lỏng, e rằng sớm muộn gì cũng sẽ có ngày hắn này sinh dị tâm. Truyền lệnh xuống. Bản vương muốn đích thân ra tiền tuyến đốc chiến. Nơi hiểm yếu nằm ở chỗ này. Vân Ca Nhi. Thư từ Lạc Dương gửi đến, thái phó muốn đích thân ra tiền tuyến đốc chiến, thật sao? Thật. Vân Ca Nhi. Mắt thấy sắp quyết chiến với Lưu Thảm, công phá Bình Dương rồi. Đại vương lúc này ra tiền tuyến đốc chiến, rõ ràng là không tin tưởng chúng ta, cũng chẳng có gì lạ. Ta bắc phạt đại thắng, công cao át chủ. Tư Mã Khuyết này, bản tính đa nghi. Nghi kỵ chúng ta cũng là lẽ thường. Vậy chúng ta nên tự xử thế nào? Hắn đã muốn đốc chiến, thì cứ để hắn đốc chiến. Chỉ cần có thể thắng được trận này, giữ vững Giang Sơn Hán gia, chúng ta chịu chút ủy khuất, cũng chẳng sao. Được, Vân Ca Nhi, chúng ta đều nghe theo huynh. Lão Hoàng, ngươi đi đón thái phó vào doanh, nhớ kỹ, lễ tiết phải thật chu toàn. Đại địch trước mắt, cố gắng đừng để xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Việc này giao cho Lão Hoàng, cứ yên tâm. Ta cũng đi chỉnh đốn binh mã. Mặt tướng bái kiến đại vương, mau, miễn lễ. Bản vương quả thực không tin lầm người. Ngươi đúng là đã lập nên hãn mã công lao cho đại tấn ta, là nhờ đại vương lãnh đạo anh minh. Mặt tướng không dám nhận công lao này. Nhờ đại vương hết lòng ủng hộ mới có thể khiến trận chiến này dễ như trở bàn tay mà đánh tan Lưu Thiểm. Ngươi khiêm nhường quá rồi. Đủ đầy rượu thịt. Đại chiến sắp tới, khao thưởng 3 quân, chúc các ngươi cờ khai thắng lợi. Mặt tướng thay mặt 3 quân tạ ơn đại vương. Đại vương, mặt tướng còn một lời thỉnh cầu. Ngươi là công thần của đại tấn ta, có yêu cầu gì cứ việc nói ra. Sau trận chiến này, mặt tướng muốn xin ngàn mẫu ruộng tốt, cáo lão hoàn hương, làm một phú gia ông. Ngươi tuổi còn trẻ, đang độ tráng niên, cáo lão cái gì, hoàn hương cái gì chứ, chẳng dám giấu đại vương. Thực ra kẻ hèn này vốn chẳng có chí lớn gì cả, xa trường giết địch chẳng phải tâm nguyện của ta. Việc dốc chút sức mọn cho đại vương chỉ là để báo đáp ân tri ngộ của người mà thôi. Nay đại cục sắp định, thiên hạ cũng sắp thái bình. Mặt tướng chỉ muốn trải qua vài năm thanh nhàn tự tại, hưởng chút phúc phận. Cũng phải, ai mà chẳng muốn an hưởng tuổi già chứ. Thế này đi, đợi ngươi đánh bại Lưu Diễm, bản vương sẽ đích thân ban hôn tác thành cho ngươi và Nguyệt Nô. Thế nào? Đa tạ đại vương. Nào, ta mang theo rượu đỗ khang thượng hạng, đêm nay chúng ta không say không về. Việc đã xong chưa? Bẩm đại vương, đại bộ phận quân sĩ Mạch Đao doanh đã say mềm, phía Lưu Diễm cũng đã gửi thư đi rồi. Tốt, chúng ta đi thôi. Thiệu Huân, mau chạy đi. Địch tập kích. Cái gì? Thái phó đâu? Lưu Diễm đột kích, tên tặc tử Tư Mã Khuyết đó đã sớm không thấy bóng dáng đâu rồi. Trong rượu này chắc chắn đã bị hắn hạ độc, huynh đệ tử thương vô số. Nếu không đi ngay thật sự không kịp nữa rồi. Mau đi thôi.
Lão Ngô, đưa Huân ca đi trước, ta đoạn hậu không được, muốn đi thì cùng đi, ta không thể bỏ ngươi lại, đi. Ta đã ngoài 50, sống thế này là đủ rồi, ngươi thì khác. Ngươi phải bảo vệ Giang Sơn Hán gia, che chở tiểu thư Nguyệt Nô, báo thù cho huynh đệ. Ngô Tiền, đưa Huân ca nhi đi, mau. Không được. Lão Hoàng, mau đi đi, mau đi đi, mau đi, mau lên. Lão Hoàng. Muốn qua cửa ải này, hãy bước qua xác Hoàng Trương ta trước đã. Huân ca, mau đi. Lão Hoàng. Buông ta ra. Lão Hoàng. Buông ta ra. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Tư Mã Khuyết, mối thù này Thiệu Huân ta tất sẽ trả gấp trăm lần, nợ máu phải trả bằng máu. Chẳng hay rồi, xảy ra chuyện lớn rồi, A tỷ, xảy ra chuyện rồi. Đã xảy ra chuyện gì, sao lại khóc lóc thảm thiết thế kia? Từ phương Bắc truyền tới quân báo, Mạch Đao Doanh do Thiệu Huân thống lĩnh đã bị đại quân Lưu Điềm tập kích trong đêm. Toàn quân bị tiêu diệt sạch rồi. Sao có thể như vậy được, có phải là nhầm lẫn rồi không? Thư tín là do chính tay tỷ phu viết, không thể nào sai được. Nếu Thiệu Huân chết, ta cũng chẳng thiết sống nữa. Muội đừng khóc nữa. Muội quên rồi sao, lần trước Thiệu Huân cũng từng giả chết để thoát thân mà. Ta nghĩ chàng ấy hẳn là có mưu tính khác. Thật sao? Tất nhiên rồi. Thiệu Huân là người có phúc, ắt có trời che chở, chàng ấy sẽ không dễ dàng bỏ mạng như vậy đâu. Ta sẽ lập tức huy động toàn bộ nhân thủ của Bùi thị đi dò la tin tức của chàng. A tỷ, Thiệu Huân, chàng nhất định không được xảy ra chuyện gì đấy. Tin tức từ phương Bắc truyền về, Mạch Đao Doanh đã bị đại quân Lưu Điềm tiêu diệt. Tư Mã Khuyết, Tư Mã Võng, ngươi đã đi một nước cờ sai lầm rồi. Mất đi Thiệu Huân thì lấy gì mà đối kháng với Lưu Điềm? Chỉ là chuyện sớm muộn mà thôi. Ta đã sớm dự liệu được rồi. Tư Mã Võng dã tâm bừng bừng nhưng lại không có lòng dung người, quyết liệt với Thiệu Huân, chẳng khác nào tự tìm đường chết. Ta đã chuyển thư cho Lang Gia Vương Tư Mã Truy, bảo hắn chiêu mộ sĩ tộc ở Giang Nam, thu phục lòng người. Cục diện Trung Nguyên này đã hết thuốc chữa rồi, chỉ có cách y quan Nam Độ mới có thể bảo toàn Lang Gia Vương thị, bảo toàn cho những thế gia chúng ta. Còn Tư Mã Khuyết kia, hắn cũng chỉ là con châu chấu cuối mùa, chẳng nhảy nhót được mấy ngày nữa đâu. Đợi hắn và Lưu Điềm đấu đến lưỡng bại câu thương, chúng ta sẽ nam hạ. Thiên hạ này chung quy vẫn là của chúng ta, thiên hạ của các thế gia. Thái phó, Thạch Lệ thống lĩnh 3 vạn thiết kỵ đã phá được Diên Tân, chém giết quân ta hơn 2 vạn người. Con trai Lưu Diễm là Lưu Sùng cũng dẫn đại quân tới tập kích. Nếu chúng hợp binh một chỗ, hậu quả thật không dám tưởng tượng. Hoảng loạn cái gì? Đại tấn ta có hàng chục vạn tướng sĩ, điều động toàn bộ binh mã. Bản vương muốn ngự giá thân chinh, tự mình thảo phạt Lưu Điềm. Thạch Lệ tuân lệnh. Việc này Thái phó, ngay sao rồi Thái phó, mau rút quân. Thái phó, ngài sao rồi? Chiến sự bên ngoài thế nào rồi? 10 vạn đại quân, không còn một mảnh giáp trở về. Cái gì? Thái phó, mau chuẩn bị xe ngựa. Phương Bắc đã tận rồi, chúng ta hãy xuôi nam đến Kiến Khang. Thế còn Lạc Dương thì sao? Bách tính phương Bắc phải làm thế nào? Đến nước này rồi, còn bận tâm đến họ làm chi? Chỉ cần chúng ta giữ được mạng sống, mặc kệ hồng thủy ngập trời. Mi Hoàng, ngươi làm gì vậy?
Mi đốc hộ. Giờ ngươi đã nhìn rõ. Chủ công mà ngươi theo phò là hạng người nào rồi chứ? Thiệu Huân. Ngươi vẫn còn sống. Ngươi chưa chết. Ta sao có thể chết trước ngươi được? Chuyện của Mạch Đao Doanh đều do Vương Động bày mưu, chẳng liên can gì đến ta. Hãy cứu ta, đưa ta đến Kiến Khang. Đại vương, ngài vẫn chưa hiểu sao? Giang Sơn xã tắc không thể hủy hoại trong tay ngài. Máu tươi vấy trên tay ngài đã quá đủ rồi. Ta không cam tâm. Chỉ thiếu một bước nữa, ta đã có thể lưu danh thiên cổ. Đứng trên vạn người. Lão Hoàng, cùng các huynh đệ Mạch Đao Doanh, linh hồn các ngươi ở trên cao. Có thể an nghỉ rồi. Đại quân Lưu Thảm sắp đuổi kịp rồi. Ta đã thu phục tàn quân của Tư Mã Khuyết. Tiếp theo đây, toàn bộ giao cho ngươi hiệu lệnh. Được. Truyền quân lệnh của ta. Quay về thủ Lạc Dương. Vương Tham Quân. Vương Tham Quân, bệ hạ mời ngài vào cung nghị sự. Đại quân Lưu Xung sắp tới Lạc Dương rồi. Ngài không thể đi được. Lạc Dương đã là thành chết. Ai muốn thủ thì cứ thủ. Chúng ta phải xuôi nam. Cút ngay cho ta. Cút. Vương Tham Quân. Vương công đại thần đều đã chạy cả rồi. Chúng ta còn thủ cái gì nữa? Lạc Dương tận rồi. Đại Tấn tận rồi. Nguyệt Nô, không đi nữa thì sẽ không kịp đâu. A tỷ, muội không đi. Thiệu Huân không còn nữa. Muội. Đồ ngốc này. 2 tỷ muội ta sao lại vướng phải kẻ oan gia này chứ? Nguyệt Nô. A tỷ, ta dường như nghe thấy tiếng của Thiệu Huân. Nguyệt Nô, ta đã trở về. Nguyệt Nô, chàng cuối cùng cũng tới rồi. Thiếp biết chàng sẽ không sao mà, đừng sợ. Có ta ở đây. Vương Động mang theo thế gia chạy về Nam. Trong thành chỉ còn lại chưa đầy 3.000 tàn binh. Thiên tử cũng đã sợ hãi, trốn trong hoàng cung không dám ra ngoài. Toàn bộ Lạc Dương đang trong cảnh ngàn cân treo sợi tóc. Chúng ta cũng phải xuôi nam lánh nạn sao? Lần này ta trở về không hề có ý định rời đi, chính là muốn cùng Lạc Dương tồn vong. Thiệu Huân, ngươi đã suy nghĩ kỹ chưa? Dẫu cho ngươi có thu phục được tàn binh của Tư Mã Khuyết, chưa chắc đã địch nổi lũ hồ nhân. Dẫu lấy trứng trọi đá cũng phải thử một phen. Thứ ta muốn thủ giữ chẳng phải chỉ riêng tòa thành Lạc Dương này, mà là Giang Sơn của nhà Hán, là huyết mạch truyền thừa của Hoa Hạ. Vương Phi, nếu nàng thấy sợ, ta có thể sắp đặt người đưa nàng cùng Nguyệt Nô rời khỏi thành trước. Thiếp không đi. Chàng ở đâu, thiếp ở đó. Ta tuy là phận nữ nhi, nhưng cũng hiểu đạo lý nhà và nước. Hơn nữa, trốn thì có thể trốn đi đâu được chứ? Một khi Lạc Dương thất thủ, toàn bộ phương Bắc đều sẽ trở thành vật trong túi của lũ hồ nhân. Được. Vậy chúng ta cùng Lạc Dương sống chết có nhau. Vân Ca Nhi, phần lớn triều thần đều đã mang theo gia quyến chạy về phương Nam rồi. Trong thành cộng cả binh mã của chúng ta chỉ còn chưa đầy vạn tráng đinh, 5.000 quân thủ thành, lương thảo cũng chỉ đủ cầm cự 3 tháng. Tòa thành Lạc Dương này thực sự có thể giữ được sao? Không giữ được cũng phải giữ. Các huynh đệ,
Phía sau là thành Lạc Dương, là quốc đô của chúng ta, là nhà của chúng ta. Ngoài thành kia, chính là thiết kỵ của lũ hồ nhân. Đốt phá cướp bóc, không việc ác nào không làm. Nay, chúng muốn chiếm đất đai của ta, giết hại đồng bào ta, lăng nhục vợ con ta. Các ngươi nói xem, chúng ta có nhường không? Không nhường, không nhường. Thề chết bảo vệ Lạc Dương. Ta, Thiệu Huân, lấy mạng lập thệ. Nếu hồ nhân có tới, sẽ đứng trước vạn vạn người. Tuốt đao hướng về phương Bắc, nhiệm máu đất trời. Tuốt đao hướng về phương Bắc, nhiệm máu đất trời. Tiếp theo đây chính là thời khắc quyết chiến. Hết phần 1.